Kịch Trung Review kính chào quý vị. Chúc mừng năm mới. Giáo sư Trương, năm mới vui vẻ. Bỏ đi cô, lát nữa tôi quay lại lấy nhé. Để phần cho tôi lấy. Được rồi. Giáo sư Trương ơi, xem này, cà chua hôm nay tươi ngon lắm nhé. Giáo sư Trương đến rồi à? Thịt ba chỉ hôm nay cực kỳ ngon luôn. Lấy một miếng về làm thịt kho tàu cho con gái ăn Tết đi cô. Vậy lấy cho tôi một miếng nhé. À, gói cho tôi cả dải sườn này nữa. Con rể và cháu ngoại tôi đều thích ăn món này. Dạ vâng ạ. Chồng tôi mất sớm. Sau khi con gái đi lấy chồng, để công bằng cho cả hai bên gia đình, nó đề nghị mỗi năm bốc thăm để quyết định ăn Tết ở nhà nào. Thế nhưng suốt 9 năm liên tiếp, nó đều bốc trúng nhà chồng. Năm nay là năm thứ 10 rồi. Cháu để đây nhé. Cảm ơn cháu. Mẹ, sao mẹ lại tiêu xài hoang phí thế? Mua một đống thứ linh tinh này về làm gì? Mẹ tưởng chúng con kiếm tiền dễ lắm sao? Đây là chút đồ Tết mẹ chuẩn bị cho các con mà. Toàn là những món các con thích ăn đấy. Này nhìn xem. Bà còn mua quần áo mới cho Huyên Huyên nữa này. Huyên Huyên lại đây. Con có thích không? Cháu không thèm cái này đâu. Cháu muốn mấy chơi game đời mới nhất cơ. Các bạn trong lớp ai cũng có cả. Bà mua cho cháu đi. Huyên Huyên, con còn nhỏ mà. Chơi game nhiều sẽ ảnh hưởng đến việc học đấy. Với cả cái máy đó đắt lắm, tận 10.000 tệ kia mà. Mẹ, Huyên Huyên có phải học sinh của mẹ đâu. Mẹ đừng có đem giáo sư dạy bảo học trò đó ra áp dụng với nó. Đúng là lương lẹo mà. Đúng đấy mẹ. Hơn nữa, mỗi tháng lương hưu của mẹ hơn 20.000 tệ còn gì. Chỉ là cái máy chơi game thôi mà. Tết nhất đến nơi rồi mẹ cứ để đứa trẻ nó vui vẻ một chút đi. Chuyện này thôi được rồi, để bà ngoại mua cho con. Tuyệt quá. Thịt này mỡ quá đi mất. Còn đây là món mẹ chồng con thích ăn. Cô này cũng bé quá đi. Mẹ, có phải mẹ cố tình làm con mất mặt ở nhà chồng không? Thịt ba chỉ này chẳng phải món con thích nhất sao? Vi Vi à, 9 năm qua con đều ăn Tết ở nhà nội rồi. Năm nay con ở lại bên mẹ có được không? Bố con mất sớm. Năm nào mẹ cũng thui thủi ăn Tết một mình. Thực sự là quá hiu quạnh rồi. Mẹ, chẳng phải chúng ta đã thống nhất là bốc thăm quyết định sao? Nhìn cho kỹ nhé. Những quy tắc cũ thôi. Lại là nhà nội rồi. Đúng là ý trời mà. Hay là như vậy, mẹ đi cùng các con sang nhà thông gia ăn Tết có được không? Coi như hai nhà gộp lại làm một. Không được đâu mẹ. Năm nay chúng con ăn Tết bên nhà mẹ chồng đã đặt một mâm cỗ tất niên giá 18.888 tệ rồi. Nếu mẹ mà đến đó, mọi người đều sẽ thấy không tự nhiên đâu. Đi về nhà bà nội ăn Tết thôi. Con thích nhất là về nhà bà nội ăn Tết. Mẹ, chúng con đi trước đây. Mẹ ấy mà, cứ tiết kiệm tiền đi. Tự gói vài cái sủi cảo mà ăn cho qua bữa là được rồi. Đi thôi, mẹ. Đi thôi Huyên Huyên. Hóa ra suốt 10 năm qua chẳng có cái gọi là may rủi nào cả. Chỉ là con gái tôi đã tự nguyện chọn về nhà chồng ăn Tết mà thôi. Con chưa bao giờ nghĩ đến việc sẽ ở bên cạnh người mẹ ruột luôn chi tiền cho mình này sao? Bà thông gia à, năm mới vui vẻ nhé. Nhìn xem con dâu tôi hiếu thảo chưa này. Vừa sắm sửa đồ Tết cho tôi, lại vừa ở bên cạnh đón Tết cùng tôi nữa. Còn tâm lý hơn cả con gái ruột ấy chứ. Mẹ à, đây đều là những việc con nên làm mà. Bình thường mẹ thích nhảy dân vũ nên dễ bị đau lưng mỏi gối. Mẹ xem này, đây là máy massage con mua cho mẹ đấy. Còn có cả nhân sâm 100 năm nữa. Đến lúc đó con sẽ bảo mẹ con mua 2 con gà mái già mang sang hầm canh cho mẹ, để mẹ tẩm bổ thân thể. Xem kìa, tốt biết bao nhiêu. Mẹ à, mẹ lại đây đi. Mẹ đã vất vả cả đời rồi, giờ là lúc nên hưởng thụ cuộc sống thôi. Đúng là được hưởng phúc rồi. Huyên Huyên. Huyên Huyên nhường cả đùi gà con thích nhất cho bà nội. Ôi trời ơi, mọi người nhìn cái con bé Huyên Huyên này xem. Bây giờ trong đầu nó chỉ có bà nội thôi đấy. Thương bà nội quá đi mất. Này bà thông gia ơi, bữa cơm tất niên bà được ăn món gì ngon thế?
Bà xem bà kìa. Bà còn bảo Vivi mua cho tôi bao nhiêu là đồ tốt thế này. Ôi, bữa cơm tất niên hôm nay của chúng tôi ngon tuyệt vời luôn, cực kỳ thịnh soạn. Cho bà xem này. Mẹ cháu nói rồi, tiền của bà ngoại không tiêu thì phí. Dù sao bà cũng chẳng tiêu hết được. Tiểu Tuyết, con nói lại lần nữa xem. Mẹ, trẻ con lỡ lời mẹ cũng chấp nhặt làm gì. Đang ngày Tết, mẹ cố tình làm cả nhà mất vui có đúng không? Lúc con lén lút đem toàn bộ số tiền này cung phụng cho nhà chồng. Sao con không nghĩ đến việc mẹ sẽ không vui? Con ở bên mẹ chồng đón Tết thì có gì sai chứ? Mẹ còn nổi giận cái gì ở đây? Cùng lắm thì năm nay con về sớm một chút là được chứ gì. Mẹ đã nỗ lực hết mình chăm sóc gia đình con suốt 10 năm qua, dốc cạn tất cả để chu cấp cho cuộc sống của các con. Cuối cùng lại nhận lấy cái kết cục thế này đây. Mười năm liên tiếp bị lừa dối, đối phó qua loa. Đã vậy, con gái tôi đã không coi người mẹ ruột này ra gì, thì tôi cũng chẳng việc gì phải nuôi hy vọng vào cái gia đình đó nữa. Chúc các bậc tiền bối năm mới tốt lành. Chúc mọi người năm ngọ đại cát. Chúc các cháu học giỏi. Chúc mừng năm mới. Các cháu ơi, mau ra nhận tiền lì xì nào. Các cháu mau lại đây. Cháu nhận được nhiều bao lì xì quá. Cháu cảm ơn ông bà, các chú và các dì ạ. Cảm ơn mọi người đã dành nhiều tình cảm cho Huyên Huyên nhà chúng tôi. Mẹ, mọi người đều đang phát bao lì xì kìa. Bao lì xì mẹ chuẩn bị cho Huyên Huyên đâu rồi? Tết nhất đến nơi rồi, đừng để trẻ con phải thất vọng chứ mẹ. Mẹ, không lẽ mẹ vẫn còn đang giận đấy chứ? Năm mới năm me, đến một đồng tiền lì xì cũng không cho. Mẹ có cần phải thế không? Huyên Huyên sẽ buồn lắm đấy. Chị hai, ngày Tết mà, chị phát cho cháu cái bao lì xì cho nó vui vẻ đi. Phải đấy bà thông gia. Tết là để lấy hên. Người lớn thì đừng nên chấp nhặt với trẻ con. Mẹ, không phải mẹ quá hẹp hòi rồi sao? Chẳng phải chỉ là con trẻ lỡ lời thôi sao? Giá lại con cũng đã giải thích với mẹ rồi còn gì. Đang giữa ngày Tết thế này, mẹ chẳng nói chẳng rằng một câu, đến một cái bao lì xì cũng không phát. Mẹ định để họ hàng nhìn nhà mình bằng con mắt nào đây? Bị lừa dối suốt 10 năm trời, đến cuối cùng tôi lại trở thành kẻ tội đồ đáng thất vọng trong mắt các người. Không phải tôi nói đâu, mẹ vợ tôi đúng là đổ đống bệnh lên người rồi. Đến tiền của trẻ con mà bà cũng bớt xén cho được. Mẹ, không phải mẹ thương Huyên Huyên nhất sao? Sao đến cả tiền lì xì mẹ cũng tiếc không muốn cho thế? Cứ phải so đo với con trẻ mấy đồng bạc lẻ này. Mẹ không thấy mất mặt à? Đúng đấy, đang dịp Tết nhất, dối hờn cái gì không biết. Thật là xui xẻo cả năm. Ôi dào, chị hai này, mấy đứa nhỏ cũng có cái khó của chúng. Người lớn mình phải biết cảm thông chứ. Đang ngày Tết ngày nhất, đừng có làm con cái nó thêm nặng lòng. Bao nhiêu năm trời tôi xót thương và hy sinh vì chúng, chỉ vì thiếu một cái phong bao lì xì mà nhận lại sự chỉ trích công khai thế này đây. Loại con cái này không xứng đáng để tôi chi thêm một xu nào nữa. Quản lý Trần à, hãy hủy việc liên kết thẻ hưu trí đứng tên tôi với tài khoản tự động khấu trừ của Hứa VVD. Dừng hoạt động toàn bộ thẻ phụ luôn. Thưa bà Trương, trong dịp Tết chúng tôi chỉ có thể xử lý báo mất thẻ, không thể thực hiện các nghiệp vụ khác. Đợi đến ngày 16 tháng Giêng bà phải trực tiếp qua ngân hàng làm việc. Vậy thì cứ báo mất đi. Qua Tết tôi sẽ đến làm thẻ mới. Tôi đã từ bỏ tất cả mọi thứ, dùng 10 năm ròng rã tận tụy nuôi nấng cả gia đình chúng. Mọi người xem người trong phim này đáng thương chưa kìa. Thế mà từ đêm giao thừa đến tận bây giờ, suốt 16 ngày trời, một câu chúc mừng năm mới tôi cũng chẳng được nghe, chỉ toàn là sự trách móc. Người thân kiểu này, tôi thà không có còn hơn. Tối hôm đó giả vờ giận dỗi cho cố vào, chẳng phải cuối cùng vẫn ngoan ngoãn ở nhà đợi chúng ta về sao? Mẹ chồng em đúng là người tốt, còn nhờ chúng ta mua quà Tết mang về cho bà ấy nữa. Hôm nay đã là 16 tháng Giêng rồi, cái Tết này tôi đã tự mình đón xong từ lâu rồi. Chúng con đã có lòng tốt về sớm để đón Tết cùng mẹ. Mẹ lại thái độ gì đấy? Mẹ mà cứ như vậy thì tụi con đi về đây. Mẹ cứ ở lại một mình mà đón Tết đi, về sớm đón Tết cùng tôi. Rằm cũng đã qua rồi,
Các người gọi thế này là đón Tết à? Nếu không phải tại mẹ gây chuyện vô lý, thì hai đứa con đã định ở lại bên nhà nội hết cả tháng giêng này rồi. Mẹ, đủ rồi đấy. Chẳng phải là chỉ mua chút quà Tết thôi sao? Có đáng bao tiền chứ gì? Con trả lại mẹ là được chứ gì? Hứa Vi Vi, con lại nghĩ về người mẹ này như thế sao? Vậy thì đã thế này, nhưng ngày hôm nay, chúng ta hãy tính toán sòng phẳng món nợ này đi. Bà ngoại xấu xa, bố mẹ nói đúng lắm, bà đúng là đồ keo kiệt. Bà đi ra ngoài đi, ra ngoài ngay. Mẹ xem, đến cả đứa trẻ còn không nhìn nổi nữa kìa. Hơn nữa, số tiền mẹ bỏ ra mua mấy thứ đó chẳng phải đều là tiền phụng dưỡng con gửi mẹ hàng tháng sao? Mỗi tháng 2.000 tệ, một người già như mẹ thì tiêu làm sao hết được. Dựa vào cái gì mà mẹ quay sang tính toán với con? Hứa Vi Vi, 2.000 tệ mỗi tháng con đưa, mà nuôi sống được cả nhà các người sao? Tiền trả góp nhà, trả góp xe hàng tháng, tiền học phí của con cái, sinh hoạt phí, có khoản nào không phải trừ từ tiền hưu trí của tôi không? Bao nhiêu tiền tích góp của tôi đều đưa sạch cho các người rồi, giờ lại trở thành con cái đưa tiền phụng dưỡng tôi à? Số tiền đó đều là tụi con mượn thôi, tụi con sẽ trả lại mà. Đã 10 năm rồi, các người đã trả lại tôi một xu nào chưa? Đó là do mẹ tự nguyện cho tụi con đấy chứ, cũng đâu phải con van xin mẹ đâu. Với lại, cha mẹ bỏ tiền cho con cái là chuyện đương nhiên mà. Mẹ, sao dạo này mẹ cứ hay tính toán chi ly thế? Là mẹ tự nguyện à? Có lần nào không phải con nũng nịu, khóc lóc cầu xin mẹ giúp đỡ, rồi mới rút tiền từ thẻ hưu trí của mẹ đi không? Mẹ đừng có vu khống con. Bọn con bình thường đi làm bận rộn như thế, làm sao mà biết được số tiền đó là rút từ thẻ của mẹ chứ? Mẹ vẫn chưa già đến mức không đọc nổi hóa đơn đâu. Bao nhiêu năm qua mẹ dốc hết tâm can để nâng đỡ các con. Kết quả chỉ đổi lại những lời công bằng đầu môi chóp lưỡi. Còn sau lưng thì lén lút tráo phiếu thăm. Mẹ sinh ra con thì mẹ phải có trách nhiệm hy sinh cho con chứ. Mẹ và bố cũng chỉ có mình con là con gái. Tiền không cho con tiêu thì cho ai tiêu? Mẹ mà cứ tiếp tục làm loạn lên như thế này, sau này mẹ có nằm liệt giường hay qua đời thì đừng hòng con thèm ngó ngàng tới mẹ một lần. Mẹ yên tâm đi, vợ chồng con nhất định sẽ hiếu thuận với mẹ mà. Mẹ cứ tin con, bọn con nhất định sẽ để mẹ được hưởng phước. Lòng người thay đổi nhanh thật đấy. Cho dù đó có là con gái ruột của mình đi chăng nữa. Hứa Vi Vi, kể từ hôm nay mẹ sẽ không bao giờ bước chân vào cái nhà này nữa. Cả đời này mẹ đã hy sinh nửa kiếp người vì con. Nhưng khi nhìn lại, mẹ chẳng có lấy một ngày sống cho riêng mình. Thôi đủ rồi mẹ, con với Bạch Hạo đã bàn bạc kỹ rồi. Sang năm sẽ đưa mẹ sang nhà mẹ chồng con cùng đón Tết. Thế là được rồi chứ gì. Đang giữa dịp Tết nhất thế này mẹ còn đi đâu được nữa. Mau về nhà đi, chuẩn bị sẵn quà cáp và hồng bao mà trước đó con dặn mẹ mua đi. Con đang vội đi chúc Tết lãnh đạo ở cơ quan đây. Đó là việc của con, tự con mà lo liệu. Việc của mẹ cũng không cần con phải bận tâm. Chẳng phải chỉ là chuyện con đi ăn Tết ở nhà ai thôi sao? Đúng là hay để bụng chi ly. Bọn con phải ra bến xe đón mẹ chồng con đi mua sắm rồi. Người ta còn hạ mình xuống để đến đây với con. Đâu như mẹ, kiếm đủ tiền rồi thì nhớ về sớm mà nấu cơm đấy. Bọn con muốn ăn hải sản. Cầm thẻ của tôi đi thanh toán cho nhà chồng. Vậy mà lại coi mẹ ruột này như ô xin để sai bảo. Đến nước này rồi, con bé vẫn nghĩ rằng mẹ nó chỉ đang giận dỗi vì chuyện đón Tết ở đâu. Nó hoàn toàn không nhận ra rằng chính người mẹ luôn sẵn sàng chi tiền này mới là chỗ dựa để nó có tiếng nói ở nhà chồng. Cái kiếp bảo mẫu miễn phí này tôi làm đủ rồi. Kể từ giờ tôi chỉ sống cho bản thân mình. Xin chào, tôi muốn đăng ký chuyến du lịch hạng sang cho người cao tuổi trên tờ áp phích này. Dạ vâng, để cháu giới thiệu cho bác ạ. Về chuyến đi sang trọng này, giáo sư Trương. Đã nhiều năm không gặp, giáo sư Trương chẳng thay đổi chút nào cả. Năm đó sau khi bà nghiên cứu thành công thuốc miễn dịch trúng đích, bà đã xin nghỉ hưu sớm. Kể từ đó tôi không còn gặp lại bà ở các hội thảo học thuật nữa. Thật là đáng tiếc. Bà sống vẫn tốt chứ? Giáo sư Chu đừng khen tôi quá lời như vậy. Tôi già rồi.
Ông cứ gọi tôi là Trương Mẫn là được. Hồi đó vì lo cho con cái nên tôi đã nghỉ hưu sớm, rời bỏ giới học thuật. Nhuệ khí cũng sớm tan biến hết rồi. Thật may mắn là giờ đây như được sống lại lần nữa. Tôi muốn đi ra ngoài ngắm nhìn thế giới. Có phải bà vừa mới cãi nhau với các con không? Không sao, mọi chuyện qua cả rồi. Mẹ ơi, mẹ cũng đã hơn 50 tuổi rồi đấy. Sao còn học đòi giới trẻ chơi trò chiến tranh lạnh thế? Bỏ nhà đi không thấy mất mặt sao mẹ? Chị hai à, chỉ vì chuyện lông gà đỏ tỏi đó thôi mà. Sao chị lại khiến gia đình Vi Vi sống không yên ổn thế hả? Tôi thấy đây đúng là bệnh do rảnh rỗi mà ra đấy. Đi kiếm việc gì mà làm đi. Đừng có chỉ biết hành hạ con cái như vậy. Nếu có chuyện phiền lòng thì ra ngoài đi dạo cũng tốt. Vừa hay tôi cũng đến đây để đăng ký đoàn du lịch. Hay là chúng ta đi cùng nhau cho có bạn? Được. Vậy làm phiền giáo sư Chu rồi. Tốt quá. Nhưng điểm dừng của chuyến đi này là núi tuyết. Trước khi xuất phát, bà nên đi mua vài bộ quần áo phù hợp. Nếu không, ở tuổi của chúng ta khó mà chịu được những cơn gió lạnh thấu xương đó đâu. Cảm ơn giáo sư Chu. Lát nữa tôi sẽ ra trung tâm thương mại để mua sắm. Chúng ta đều nghỉ hưu cả rồi. Cứ gọi tôi là Chính Diễn hoặc ông Chu được rồi. Hay là để tôi đưa bà đi nhé. Vừa hay tôi cũng có việc đi hướng đó. Hứa Vi Vi, mẹ muốn xem thử rời xa người mẹ nghèo nàn, phiền phức này. Gia đình con liệu có còn sống dễ dàng được như vậy không? Trương Mẫn, tôi ở gần đây thôi. Có việc gì cứ gọi điện cho tôi nhé. Vi Vi, nhìn xem đó có phải mẹ em không? Hình như vừa bước xuống từ một chiếc xe sang đấy. Đang đi vào trung tâm thương mại kìa. Làm gì có ai chứ? Với lại mẹ em keo kiệt lắm. Cả đời bà ấy cũng chẳng có mấy người bạn. Sao có thể quen biết người đi xe Mercedes được? Càng không thể đến trung tâm thương mại cao cấp này. Chắc chắn là anh nhìn nhầm rồi. Chẳng phải là bà thông gia đây sao? Đừng đi mà. Vi Vi cũng ở đây này. Nghe nói bà vì chút chuyện giặt giảnh ngày Tết mà giận dỗi con gái, suýt chút nữa còn đòi bỏ nhà ra đi cơ đấy. Không phải tôi nói đâu nhé. Bà tính toán chi ly nhiều thế để làm gì? Gia đình hòa thuận chẳng phải tốt hơn sao? Bà đương nhiên là không tính toán rồi. Bởi vì mọi món hời bà đều chiếm hết rồi còn gì. Về chuyện bốc thăm đó là bọn trẻ không đúng. Nhưng làm mẹ như bà mà lòng dạ hẹp hòi như thế, truyền ra ngoài không sợ người ta cười à? Tôi bị chính con gái ruột lừa dối suốt 10 năm trời. Tôi thấy mình mới chính là một trò cười đây này. Con gái gả đi như bát nước đổ đi. Nó ăn Tết bên nhà chồng là chuyện đương nhiên mà. Làm mẹ đẻ thì bà cũng nên biết cảm thông chứ. Tôi vừa bỏ tiền vừa bỏ sức chăm sóc chúng nó suốt 10 năm. Cũng đã cảm thông suốt 10 năm rồi. Nhưng còn chúng nó thì sao? Coi tôi như một con ngốc để lừa gạt suốt 10 năm trời. Số tiền đó là bà tự nguyện cho Di Vi mà. Hơn nữa, bà cho nó ít tiền tiêu thì có làm sao đâu. Bà nói đúng. Vậy sau này phiền bà hãy cảm thông cho chúng nó nhiều vào nhé. Này, làm ơn lấy cho tôi bộ kia để xem thử. Mẹ, sao mẹ lại ở đây? Mẹ, sao mẹ lại ở đây? Vi Vi, con đến đúng lúc lắm. Mẹ có lòng tốt chào hỏi mẹ con. Thế mà bà ấy lại tỏ thái độ là mặt nặng mày nhẹ với mẹ. Bà ấy còn khăng khăng nói mẹ chiếm hời của nhà con. Lòng mẹ thấy đau xót quá. Mẹ, sao mẹ có thể nói mẹ chồng con như vậy? Tết nhất đến nơi rồi mà mẹ vẫn chưa quậy đủ à? Cho dù mẹ không vừa mắc việc con đối tốt với mẹ chồng thì mẹ cũng không nên nói vậy trước mặt mọi người chứ. Mẹ mau xin lỗi mẹ chồng con mau đi. Hứa Vi Vi, mẹ không rảnh để ở đây đôi co vô lý với con. Lấy bộ này đi, làm ơn gói lại giúp tôi. Cảm ơn. Một chiếc áo khoác ở đây cũng tốn đến mấy nghìn tệ. Cũng chỉ có người thành phố như mẹ chồng con mới mặc nổi thôi. Mẹ chỉ là một bà nội trợ thì mặc đồ đẹp thế này để làm gì? Tôi dùng tiền của chính mình để mua quần áo, liên quan gì đến cô không? Mẹ, thế này là sao chứ? Trước giờ mẹ đâu có bao giờ đối đầu với con như vậy. Hay là mẹ đang muốn mượn cớ này để dòi dĩnh con bù đắp cho mẹ? Con nhìn ra rồi nhé. Có phải mẹ biết con sắp mua đồ mới cho mẹ chồng con nên mới tìm tới đây không? Thôi được rồi, mẹ cũng chọn lấy một bộ đi. Đừng có ở đây làm con mất mặt nữa. Nhưng mà nói trước cho rõ ràng nhé. Mua quần áo xong rồi thì chuyện cũ đừng có mà nhắc lại nữa đấy. Hứa Vi Vi, trong mắt cô, tôi là hạng người vô lý thích gây sự. Chỉ để dòi dĩnh cô một bộ quần áo thôi sao? Cái áo len giảm giá 90% kia, lấy cho tôi một cái. Bà thông gia à? Con bé nó đã nhún nhường, lùi một bước rồi đấy. Chúng ta đều là người một nhà cả. Tết nhất đến nơi rồi, đừng có tính toán chi ly quá. Dĩ hòa vi quý chẳng phải tốt hơn sao? Trước đây chỉ cần cho bà ta chút ân huệ nhỏ là bà ta có thể vui vẻ suốt cả buổi, rồi lại tiếp tục làm lụng không oán thán. Lần này chắc cũng chẳng ngoại lệ đâu. Mẹ,
Quần áo mới này con mua cho cả mẹ và mẹ chồng con rồi đấy. Thế này là quá công bằng rồi đúng không? Chuyện cũ cứ coi như lật sang trang mới đi. Dù gì con cũng là con gái ruột duy nhất của mẹ mà. Phải rồi, cô đúng là con gái ruột của tôi. Và đây chính là cách mà con gái ruột đối xử với tôi. Mua cho mẹ chồng áo lông sang chảnh, còn quăng cho mẹ ruột cái áo len giảm giá. Cô đang ban phát bố thí cho mẹ ruột mình đấy à? Mẹ ơi, mẹ đừng có quá đáng quá mức như vậy. Mẹ chồng con một mình nuôi anh Bạch Hạo khôn lớn chẳng dễ dàng gì. Con ở bên bà ấy ăn Tết, mua cho bà ấy ít đồ thì có làm sao? Mẹ có cần phải đố kỵ đến mức đấy không? Mẹ chồng cô không dễ dàng thì chồng cô phải có bổn phận hiếu thảo với bà ta. Nhưng còn cô cũng là do bà ta nuôi lớn chắc. Mẹ đúng là quá vô lý rồi đấy. Con và Vi Vi ngày nào chẳng ở cùng với mẹ. Chỉ có mấy ngày Tết này con mới có dịp về bên mẹ con thôi. Anh nói nghe hay thật đấy. Hai người ở cùng tôi không phải là vì nhắm vào tiền hưu trí của tôi sao? Những thứ hai người đang mặc, đang dùng trên người, có món nào không phải mua bằng tiền hưu trí của tôi không? Đủ rồi đấy. Mẹ có mấy đồng tiền mà tưởng mình ngon lắm à? Mẹ còn cứ ăn dạ vô căn cứ thế này. Sau này mẹ già yếu bệnh tật, đừng có hòng trông mong gì con chăm sóc. Cô ta thậm chí còn muốn dùng chuyện dưỡng già để đe dọa tôi. Tiếc là tôi đã không còn cần đứa con gái này nữa rồi. Được, cô khôn lớn rồi, làm quyết định gì cũng không cần phải thông báo với tôi nữa. Trương Mẫn này trước giờ luôn là kẻ nhu nhược dễ bắt nạt, sao bỗng nhiên lại thay đổi thành một người khác thế này? Nhưng mà thế cũng tốt, hai mẹ con họ càng cãi nhau hăng thì Vi Vi sẽ lại càng đối tốt với mình. Thôi được rồi, tâm trạng đang tốt đều bị bà làm hỏng bét cả. Cái áo này ấy à, bà mà không lấy thì đúng là phí của dời. Đừng có cản trở con dâu tôi thể hiện lòng hiếu thảo với tôi. Bà không sao chứ ạ? Vậy bộ quần áo này bà còn lấy không? Tôi không sao. Chiếc áo khoác lông dê này với cả chiếc váy dài phối cùng này nữa, tôi lấy hết. Của bà tổng cộng hết 18.500 tệ. Quẹt thẻ đi. Ôi dào, đúng là trên đời có vài hạng người chẳng biết điều gì cả. Còn cái muốn hiếu thuận thì không chịu lại cứ thích làm ngược lại, cứ phải tự bỏ tiền túi ra, chẳng biết là đang làm màu cho ai xem nữa. Mẹ đừng có cố giữ thể diện hảo nữa. Bây giờ mẹ nhận sai thì con còn có thể tha thứ cho mẹ. Giao dịch thất bại. Xin lỗi quý cô, thẻ của cô hiển thị đã bị đóng băng rồi. Cái gì? Không thể nào. Cái gì mà không thể chứ? Cô quẹt lại lần nữa xem. Quẹt thẻ thất bại. Không có tiền trả thì đừng có lấy nhiều đồ thế chứ. Thật là mất mặt quá đi. Nhìn vẻ ngoài cũng sáng sủa, hóa ra lại là loại rỗng túi, làm mất thời gian xếp hàng của mọi người. Con không có tiền thì mẹ đi mua quần áo làm gì chứ? Mất công đi một chuyến rồi lại còn bẻ mặt nữa. Là mẹ đúng không? Mẹ là mẹ của con mà mẹ lại thù dai đến thế sao? Mẹ cố tình khóa thẻ để con phải nhục nhã giữa trung tâm thương mại này có đúng không? Thẻ của tôi thích khóa lúc nào thì khóa, không cần con phải đồng ý. Mẹ dựa vào cái gì chứ? Cái thẻ này lúc đầu mẹ bảo cứ để con dùng tùy thích mà. Sao mẹ không giữ lời như vậy? Lúc đầu mẹ đưa thẻ là để hỗ trợ con, muốn con có cuộc sống tốt hơn một chút, chứ không phải để con cầm thẻ của mẹ đi lấy lòng mẹ chồng con đâu. Hóa ra là loại ăn bám cha mẹ à. Đã ăn bám mà còn dám lớn tiếng ra vẻ chính nghĩa thế cơ đấy. Cái loại gì không biết nữa, còn rút mẹ ruột để đi nịnh bợ mẹ chồng. Đúng là đồ ăn cháo đá bát. Mẹ, chỉ vì chút chuyện nhỏ nhặt này thôi mà mẹ nỡ làm loạn giữa đám đông rồi mắng mẹ con. Mẹ quá đáng lắm rồi đấy. Đúng là nực cười thật. Hai đứa bay có chân có tay, có công ăn việc làm, vậy dựa vào cái gì mà bắt tôi phải chi tiền cho mẹ chồng con? Không mua nổi thì tránh ra cho người khác nhờ. Làm ơn thanh toán cho tôi trước đi. Dì ơi, tổng chi tiêu của dì là 9.800 tệ. Quẹt thẻ thành công. Mẹ, sao mẹ có thể cam lòng tự mua cho mình bộ đồ đắt tiền như thế này chứ? Đây là thẻ hưu trí của tôi muốn tiêu thế nào là quyền của tôi. Đây là thẻ hưu trí của tôi muốn tiêu thế nào là quyền của tôi. Mẹ, chẳng phải năm nay tụi con về nhà mẹ chồng ăn Tết sao? Mẹ cứ thế mà kiếm chuyện vô lý, lại còn mang hết tiền bạc bỏ nhà đi nữa. Mọi người phân xử giùm tôi với. Bà ấy đang muốn dồn đứa con gái này vào đường cùng mà. Mẹ cũng nhẫn tâm quá rồi đó. Mẹ có không vui thì cũng không được cầm thẻ ngân hàng đi chứ. Mẹ muốn cả nhà mình phải hít khí trời mà sống à? Trời đất ơi, tôi sắp tức chết mất thôi. Tết nhất đến nơi rồi mà cứ phải quậy cho cả nhà gà bay chó sủa mới chịu được sao? À, hóa ra sự tình là như vậy.
Làm mẹ mà sao lại đi tính toán chi ly với con cái thế? Đúng là ngày Tết mà làm mất hứng quá đi. Phải đấy, tụi nhỏ nuôi gia đình vất vả biết bao nhiêu. Tôi kiếm chuyện vô lý sao? Mọi người nghe cho rõ đây. Tôi khóa là khóa cái thẻ của chính mình. Con gái và con rể tôi đã hợp mưu lừa dối tôi suốt 10 năm trời. Bây giờ tôi cắt đứt mọi nguồn chu cấp. Tôi tự quản lý tài sản của mình thì có gì là sai trái, không hợp tình hợp lý. Mẹ nói mấy cái đó làm gì chứ? Con là đứa con gái duy nhất của mẹ mà. Tiêu một ít tiền của mẹ ruột thì đã làm sao? Mẹ có cần thiết phải làm quá lên như thế không? Hứa Vi Vi, con cầm tiền của tôi đi đặt tiệc tất niên 18.000 tệ cho nhà chồng con, rồi bỏ mặc người mẹ ruột này ở nhà, lúc để tôi lủi thủi ăn Tết một mình. Sao con không nhớ tôi là mẹ ruột của con đi? Mẹ không được đi, buông ra. Mẹ muốn đi cũng được, nhưng mẹ phải trả tiền đóng quần áo này cho con đã, rồi để thẻ lại đây, mau lên. Chuyện trước kia con có thể không truy cứu nữa. Sau này đón Tết cũng có thể cho mẹ đi cùng. Thế này mẹ đã vừa lòng chưa? Bà thông gia này, con cái đã đồng ý đón Tết cùng bà rồi, thì tiền quần áo này bà cũng nên chia ra chứ. Nếu không thì nãy giờ chúng tôi chẳng phải là thử đồ công cốc sao? Mẹ ơi, đang lúc Tết nhất thế này, mẹ đừng làm loạn thêm nữa. Chỉ cần mẹ trả tiền bộ đồ đó thì chúng ta vẫn là người một nhà. Mẹ à, đang yên đang lành mẹ đừng gây chuyện nữa được không? Chỉ cần mẹ thanh toán chỗ đó thì chúng ta vẫn hòa thuận như xưa. Đây chính là đứa con gái mà tôi tận tụy nuôi nấng bấy lâu nay sao? Giờ đây vì muốn lấy lòng mẹ chồng mà nó lại đối xử với tôi như kẻ thù vậy. Tôi thật là thất bại quá mà. Hứa Vi Vi, con dựa vào đâu mà nghĩ rằng tôi sẽ lại trả tiền cho con? Cái gia đình này của con tôi không cần nữa. Pháp luật quy định con cái có quyền thừa kế. Sau này mẹ chết đi thì tiền đó chẳng phải là của con sao? Cho sớm hay cho muộn thì có gì khác nhau đâu. Hơn nữa là mỗi tháng con đều đưa tiền phụ cấp cho mẹ. Mẹ còn làm mình làm bậy cái gì chứ? Hóa ra con chỉ mong tôi chết sớm cho rảnh nợ. Con không có ý đó, nhưng sớm muộn gì mẹ cũng phải dựa vào con để dưỡng già thôi. Bây giờ mẹ không tốt với con thì sau này lấy tư cách gì bắt con phải hiếu thảo với mẹ? Không mua được bộ đồ lông thú này thì con không sống nổi chắc. Hứa Vi Vi, nếu con muốn hiếu kính với mẹ chồng thì hãy dựa vào bản lĩnh của chính mình, tiêu tiền cho chính mình làm ra. Đừng có lấy tiền của mẹ đẻ đi mua nụ cười của mẹ chồng. Vi Vi làm vậy cũng là vì tấm lòng hiếu thảo với mẹ con thôi. Mẹ nói năng đừng có khó nghe như vậy. Bà thông gia, bà sỉ nhục con rể và con gái mình như thế, lòng dạ bà cũng quá đen tối rồi đấy. Đúng là tôi thấy bà già này cũng chẳng phải hạng người tử tế gì. Bà già này đúng là có chút cậy thế ép người quá đáng rồi. Là tôi đã sai rồi. Tôi không ngờ mình lại nuôi dạy ra hai đứa mở miệng ra là dối trá như các người. Nếu các con đều nói bà tốt như vậy thì bà cũng nên thấu hiểu cho chúng một chút. Tự mình bỏ tiền ra đi. Tôi đâu có mang theo tiền. Giả lại con cái hiếu thảo thì cần gì tôi phải trả tiền chứ? Mẹ chồng con không mang tiền, chẳng lẽ con cũng không có? Ngoài cái thẻ của tôi ra, trên người con không có nổi một đồng sao? Mẹ thừa biết là tiền của con đều đem đi lo cho gia đình hết rồi mà. Con thấy mẹ đúng là cố tình muốn con phải xấu mặt ở đây. Nói nghe hay thật đấy. Con đưa tôi mỗi tháng 2.000, nhưng tôi phải bù vào cho cái nhà này tận 20.000. Bây giờ thì tôi đã nhìn thấu tất cả rồi. Cả đời này tôi ngậm đắng nuốt cay mấy chục năm. Nuôi lớn không phải là con gái, mà là một lũ ăn bám. Kể từ ngày hôm nay, tiền của tôi sẽ chỉ tiêu cho bản thân mình. Con cũng đừng gọi tôi là mẹ nữa. Không có bà thì chúng tôi vẫn sống tốt thôi. Tôi để xem một bà quá già không tiền không thế như bà thì còn cứng họng được đến bao giờ. Đừng để đến lúc không sống nổi nữa lại quay về đây quỳ gối cầu xin tôi, mong tôi tha thứ đấy nhé. Không có tiền mà còn bày đặt dẫn tôi đi mua quần áo hả? Thật là lãng phí thời gian, lại còn làm mất mặt ở đây nữa. Mau đi thôi. Mẹ ơi, mẹ đừng giận. Để con quẹt thẻ tín dụng mua cho mẹ. Mẹ cứ yên tâm, mẹ con không rời xa con được đâu. Chẳng bao lâu nữa bà ấy sẽ phải lết thết quay về đây thôi. Chuyện cũ cứ để nó qua đi vậy. Hãy dành chút thời gian cho bản thân.
Những ngày tháng tới, hãy sống thật tốt cho chính mình. Đúng vậy. Sống cho chính mình. Lại đây con trai, ăn mì bố nấu này. Con không ăn đâu. Sao lại không ăn chứ? Ăn để còn lớn chứ. Nào, con không muốn ăn mì gói nữa đâu. Con muốn ăn sườn xào chua ngọt với đại tiệc hải sản bà ngoại nấu cơ. Đều tại cô hết. Nếu không phải tại cô nói lời khó nghe như vậy thì cũng chẳng là mẹ cô sẽ giận bỏ đi. Giờ thì hay rồi. Nhà sắp hết gạo rồi. Tôi làm thế là vì ai chứ? Chẳng phải là vì cái gia đình này sao? Là để có chút thể diện trước mặt mẹ anh đó. Sao cuối cùng lại thành lỗi của tôi hết thế này? Giờ mẹ em đã mặc kệ tất cả rồi. Cái nhà này sau này biết sống sao đây? Bà ấy là mẹ đẻ của em. Lẽ nào lại thật sự bỏ mặc con sao? Hơn nữa, cả đời này bà ấy chưa từng rời xa em nửa bước. Cứ đợi bà ấy ở ngoài kia vài ngày, nếm đủ mùi khổ cực rồi. Đến lúc đó sẽ lết về đây cầu xin em cho bà ấy quay lại thôi. Em chắc không? Anh thấy lần này mẹ khá là quyết tuyệt đấy. Bà già ấy ngoài chúng ta ra thì còn trông cậy được vào ai? Biết đâu một lát nữa lại gọi điện xin em tha thứ cho ấy chứ. Tiền trả góp xe, tiền trả góp nhà, tiền thẻ tín dụng, đến hạn thanh toán hết rồi. Mẹ em khóa thẻ rồi. Đống nợ này chúng ta lấy gì mà trả? Mẹ mình chưa bao giờ không liên lạc với mình lâu như vậy. Lần này bà ấy không định nhẫn tâm thật đấy chứ. Không thể nào. Bà ấy thương con nhất mà. Anh cuốn cái gì? Đợi bà ấy nguôi giận vài ngày chắc chắn sẽ quay về thôi. Hơn nữa, chẳng phải vẫn còn mẹ anh sao? Mẹ có nhà không? 2 ngày này mẹ qua giúp vợ chồng con một tay được không? Ôi dào, Vi à, dạo này mẹ bận đi diễn nhảy quảng trường lắm. Không có thời gian đâu. Mẹ ơi, chỉ vài ngày thôi mà. Đợi mẹ con về rồi thì sẽ không làm phiền mẹ nữa. Giả lại Huyên Huyên cũng rất nhớ bà nội đấy. Con nói xem, mẹ con đúng là Tết nhất đến nơi còn bày đặt bỏ nhà ra đi. Đến giờ này vẫn chưa chịu về nhà. Thế này thì đúng là quá thiếu trách nhiệm rồi. Mẹ, chẳng phải 2 hôm trước mẹ thích cái vòng vàng to kia sao? Đợi mẹ con về, con sẽ đưa mẹ đi mua ngay. Được, vậy mai mẹ sang. Nhưng nói trước nhé, chỉ 2 ngày thôi. Mau bảo mẹ con về đi. Mẹ, con cảm ơn mẹ. Mẹ anh nói sao rồi? Mai mẹ sang. Vẫn là mẹ chồng em tốt nhất. Gọi một tiếng là sang ngay. Chẳng bù cho mẹ em vì chút chuyện nhỏ mà làm ầm lên thế này. Đợi bà ấy về, em nhất định phải dạy bảo bà ấy một trận cho ra trò. Này, em nói xem, liệu lần này mẹ em có thực sự không quay về nữa không? Không thể nào. Cả đời bà ấy chỉ biết xoay quanh em thôi. Ở ngoài kia không trụ được lâu đâu. Anh cứ chờ xem. Đúng rồi, cứ thế này nhé. Thả lỏng ra, mỉm cười nào. Tốt lắm. Đẹp lắm. Nhìn này. Ông chỉ giỏi nịnh tôi. Già rồi, lên hình không còn đẹp nữa. Sao lại thế được? Khí chất chính là trang sức lộng lẫy nhất mà. Bà đợi tôi một lát. Tôi đi hỏi Tiểu Lý lấy 2 chai nước. Tiểu Lý à? Được rồi, vậy hai chúng ta giải tán thôi sao? Giáo sư Trương à, chú với dì Trần đúng là rất có tâm đấy. Lại đang đi theo làm o sin cho người ta kìa. Nói nhỏ thôi. Giáo sư Trương là người rất có học thức đấy. Những năm qua bà ấy cũng không dễ dàng gì. Vậy là chú định phát triển một mối tình xế chiều sao? Đừng có nói linh tinh. Bà ấy vừa mới thoát khỏi vũng bùn thôi. Cần có thời gian để điều chỉnh lại cảm xúc cá nhân. Tôi phải tôn trọng bà ấy. Cứ từ từ thôi. Đúng là phong thái của giáo sư có khác. Rất ga lăng. Ông Chu, à, tôi mang 2 chai nước tới đây. Cố lên nhé. Cậu. Được thôi. Mẹ anh đâu rồi? Chẳng phải bảo hai nay qua đây phụ giúp sao? Đã mấy ngày trôi qua rồi mà chẳng thấy bóng dáng đâu cả. Anh làm sao mà biết được? Mẹ tới rồi à? Tới rồi đây. Mấy đứa mấy ngày nay toàn ăn những thứ này sao? Thế này thì làm sao mà đủ chất được? Lại đây, lại mau. Bà mang đồ ăn ngon tới cho cháu đây. Nhìn xem này. Gà rán với pizza vẫn là bà nội tốt nhất. Bà nội là số 1 luôn. Cháu cảm ơn bà nội. Em xem, lúc dầu sôi lửa bỏng vẫn phải trông cậy vào mẹ anh.
Mẹ con cũng thật là, nói đi là đi thẳng luôn, đúng là quá thiếu trách nhiệm. Con nhìn cái nhà này xem, bừa bộn đến mức nào rồi. Thế này thì còn chỗ nào mà ngồi ăn cơm nữa. Đi thôi Huyên Huyên, chúng ta vào bếp ăn nhé. Vâng ạ. Mẹ thôi đi, không phải tại mẹ bỏ nhà đi rồi mất hút luôn sao? Gia đình không quản, có cái không màng. Mẹ có xứng đáng là mẹ không? Mẹ nhìn mẹ chồng con xem, hễ chúng con gặp khó khăn là bà lại đến giúp ngay, còn mang bao nhiêu đồ ăn ngon qua nữa. Con đúng là xui xẻo tám đời, mới nhớ phải người mẹ như mẹ, vừa ích kỷ vừa vô trách nhiệm. Mẹ chồng con còn tốt hơn mẹ gấp trăm, gấp ngàn lần. Nào, Tiểu Trương, thần thái của bà tốt thật đấy, nhìn chẳng giống người ở độ tuổi chúng ta chút nào. Đúng vậy, nghe Tiểu Lý nói, trước khi nghỉ hưu, Tiểu Trương đây từng là giáo sư đấy. Giáo sư Trương à, năm đó ở Đại học Hoa Hạ, bà nổi danh là người tài sắc vẹn toàn. Ôi, đó đều là chuyện cũ rích từ bao nhiêu năm trước rồi, sao lại gọi là chuyện cũ được? Thần thái là thứ không hề liên quan đến tuổi tác đâu. Bà nhìn mình bây giờ mà xem, tuyệt vời biết bao. Đúng vậy, đúng là như thế. Đã bao nhiêu năm rồi, bên tai không phải là tiếng càm ràm của con gái, thì cũng là đòi hỏi của con rể và cháu ngoại. Tôi đã quên mất cảm giác được người khác trân trọng thế nào rồi. Hóa ra khi thoát khỏi cái gia đình luôn đòi hỏi sự hy sinh của mình, tôi cũng có thể sống vì mình, chứ không phải bà ngoại của ai, mẹ của ai, hay là cái máy rút tiền của ai cả. Trong phòng hơi bí bách, bà có muốn ra ngoài hít thở không khí chút không? Tôi đứng đây ngắm cảnh đêm một lát. Bà có việc thì cứ đi làm đi, không cần vội. Hứa Vi Vi, chính miệng con đã nói, kết hôn rồi thì phải tự lo cho gia đình nhỏ của mình. Kể từ nay về sau, mẹ sẽ không làm bảo mẫu hay máy rút tiền cho nhà con nữa. Mẹ em trả lời tin nhắn rồi. Em đã bảo là bà ấy chỉ mạnh miệng thôi mà, chỉ là đang rung cây nhát khỉ để dọa chúng ta thôi. Mẹ ơi, chúng ta đều là người một nhà. Chỉ cần mẹ quay về, chúng con đều sẵn sàng tha thứ cho mẹ. Mẹ mình dám chặn WeChat của mình luôn rồi. Bà ấy đúng là chưa biết điểm dừng mà. Vi Vi, hay là mình cứ gọi điện rồi xuống nước một chút đi. Nợ nần đang thúc ép rồi, cứ dỗ bà ấy về đây rồi tính sau. Mẹ đang ở đâu vậy? Bao nhiêu ngày trôi qua rồi, mẹ làm mình làm mẩy thế đủ rồi chứ. Con sai rồi, được chưa? Vậy con nói thử xem, con sai ở đâu? Là sai gì đã bắt tay với nhà chồng bắt nạt mẹ suốt 10 năm qua, hay là sai gì đã lăng mạ, sỉ nhục mẹ trước mặt bàn dân thiên hạ? Mẹ có thôi đi không? Con là người thân duy nhất của mẹ đấy. Mẹ con thì làm gì có chuyện thù hằn để bụng lâu thế. Huống hồ con vừa mới nhận lỗi với mẹ rồi, rốt cuộc mẹ còn muốn thế nào nữa? Con căn bản không hề biết lỗi. Con chỉ nhận ra là không còn ai để con bòn rút tiền bạc nữa thôi. Chút lương bèo bọt đó của con không đủ để trả nợ ngân hàng, nên con bắt đầu sợ rồi đúng không? Mẹ có còn là mẹ ruột của con không vậy? Ba mất sớm, mẹ nên đến gác thêm phần trách nhiệm, phải giúp đỡ và chăm lo cho con chứ. Con sống không tốt thì có ích gì cho mẹ không? Hứa Vi Vi, mẹ đã sống vì con nửa đời người rồi. Từ nay về sau, mẹ chỉ sống cho chính mình thôi. Còn con, cũng đừng gọi tôi là mẹ nữa. Xin chào, số máy quý khách vừa gọi hiện đang bận. Mẹ em dám chặn cả WeChat lẫn số điện thoại của em luôn rồi. Bà ấy định quậy đến bao giờ nữa đây? Mẹ em định mặc kệ chúng ta thật sao? Vậy khoản nợ của nhà mình tính sao đây? Không sao, em biết bà ấy đang ở đâu. Chúng ta đi tìm bà ấy.
Mở cửa đi. Mẹ, con biết mẹ đang ở trong đó. Mở cửa đi. Trong nhà hình như không có ai. Em có chìa khóa nhà cũ không? Không đúng chứ. Cả đời này mẹ em chỉ biết xoay quanh em thôi. Ngoài căn nhà nát này ra, bà ấy làm gì còn chỗ nào để đi? Lẽ nào lại không có nhà? Cái chìa khóa đó em làm mất từ lâu rồi. Mẹ để cho con một chiếc chìa khóa dự phòng ở đây. Như vậy Vi của mẹ lúc nào cũng có thể về nhà rồi. Nào. Bà ấy không có nhà thật kìa. Vậy mẹ em còn có thể đi đâu được chứ? Lần này toan thật rồi. Các khoản nợ bắt đầu quá hạn rồi. Nếu còn không trả tiền, ngân hàng sẽ kiện và thu hồi cả nhà lẫn xe của mình đấy. Mau tìm xem có thứ gì đáng giá không. Vi, em xem này. Đây là cái gì? Tôi du lịch hạng sang. Mẹ em dám ôm tiền đi du lịch sao? Chúng ta sắp phải ra đường mà ở đến nơi rồi. Vậy mà bà ấy lại đi hưởng lạc một mình. Mọi người xem việc tốt mà mẹ tôi làm này. Cả nhà tôi giờ nợ nhà nợ xe không trả nổi. Vậy mà bà ấy nỡ lòng nào mặc kệ sống chết của chúng tôi. Cầm tiền mà chẳng nói chẳng rằng, lại còn đăng ký tour du lịch xa xỉ để đi chơi. Trên đời này lại có người mẹ như thế sao? Trời ạ, chị hai à, chị đúng là hết nói nổi. Già đầu rồi còn học đòi thanh niên ra ngoài đàn đúng. Chẳng ra làm sao cả. Đúng thế, trong nhà thì rối như tơ giò, mà bản thân lại một mình bỏ đi hưởng thụ. Vi, con đừng cuống. Sớm muộn gì bà ta cũng phải về thôi. Con không cuốn sao được. Sắp mất cả nhà cả xe rồi. Mẹ con định dồn bọn con vào đường cùng đây mà. Ủa, mẹ đâu rồi? Sao bà ấy không còn ở trong nhóm chat nữa? Chị hai rời nhóm lâu rồi mà. Vi, có phải con làm mẹ giận quá rồi không? Con đâu có cố ý đâu. Thưa các bậc tiền bối, gia đình con hiện đang gặp khó khăn. Mọi người có thể cho con mượn ít tiền để xoay sở trước mắt được không? Ôi dào, Vi à, dạo này bác cũng đang kẹt tiền quá. Nhà bác cũng chẳng có tiền mà cho mượn đâu. Con cứ về dỗ dành mẹ con đi. Mẹ con với nhau thì làm gì có chuyện thù hằn lâu được. Chị hai, Vi, dù sao nó cũng là khúc ruột của chị mà. Dỗ dành nó một chút là xong thôi. Dỗ nó sao? Để nó tiếp tục dắt kiệt mọi thứ từ tôi à? Con đường này là do Hứa Vi tự chọn lấy. Mẹ, chúng con thực sự hết cách rồi. Mẹ cho chúng con mượn ít tiền trước đi, để chúng con trả nốt khoản nợ này đã. Vi, mẹ cũng muốn giúp con lắm. Nhưng mà mấy đồng lương hưu ít ỏi của mẹ chỉ đủ cho mẹ trang trải cuộc sống thôi. Mẹ cũng chẳng có tiền dư dả gì đâu. Mẹ, chẳng phải trước đây mẹ vẫn còn một khoản tiết kiệm sao? Mẹ cứ cho chúng con mượn để giải quyết việc gấp đã. Đợi đến khi chúng con có lương thì sẽ trả lại cho mẹ ngay mà. Tiền tiết kiệm của mẹ chẳng phải đều đã đổ vào lo cho các con rồi sao? Lúc con mua nhà, sửa sang, mẹ đã đưa cho con 2 vạn rồi còn gì. Nhưng mà tất cả là tại mẹ con đấy. Lương hưu cao ngất ngưỡng thế mà chẳng biết đường đỡ đần con cái, cứ phải dồn các con vào đường cùng mới chịu. Sao lòng dạ bà ta lại sắt đá đến thế nhỉ? Mẹ, giờ mẹ nói mấy chuyện này thì có ích gì đâu. Nếu không trả được tiền thì cả nhà mình phải ra đường mà ở thôi. Mẹ cũng muốn thương các con lắm chứ. Nhưng mẹ thực sự không có tiền mà. Các con còn trẻ, tự mình nghĩ cách đi. Nếu không được nữa thì con đi cầu xin bà ấy xem. Dù sao thì máu đào vẫn hơn ao nước lã mà. Mẹ nói đúng à? Ôi trời ơi là trời. Tôi đau đầu quá đi mất. Các con mau nghĩ cách đi chứ. Ôi trời ơi. Mẹ, giờ phải làm sao đây? Phía mẹ thì cứ yên tâm. Em có cách khiến bà ta phải ngoan ngoãn chi tiền ra. Cách gì? Tất cả là do bà ta ép em thôi. Bà ta đã không muốn chúng ta sống yên ổn thì bà ta cũng đừng hòng mà sống yên thân. Nhìn kìa, đó chính là người đàn bà trên mạng bảo là ôm hết tiền của con gái rồi bỏ đi chơi bời đấy. Ái chà, nhìn cũng trí thức, lịch sự đấy chứ. Không ngờ lòng dạ lại thâm độc đến vậy. Mấy vị có gì thì cứ nói thẳng ra đi. Bàn tán sau lưng người khác thế này không hay cho lắm đâu. Chúng tôi cũng chỉ nói bâng quơ thôi mà. Đúng.
Không sao chứ? Dì Trương, mau xem cái này đi. Trên mạng đang rần rần hết cả lên rồi này. Tìm mẹ trên toàn cõi mạng. Vợ chồng con bình thường áp lực công việc rất lớn. Không chỉ phải chăm sóc người già hai bên nội ngoại, mà còn phải lo cho con nhỏ trong nhà nữa. Mẹ con không thấu hiểu thì cũng thôi đi. Đằng này bà ấy còn ôm tiền bỏ chạy, lại còn đăng ký tour du lịch sang chảnh để hưởng thụ. Bà ấy hoàn toàn mặc kệ sự sống chết của cả gia đình con. Mỗi cây mỗi hoa, mỗi nhà mỗi cảnh. Mẹ vợ mà lại tuyệt tình đến thế, thì phận làm con cái như chúng con biết sống sao đây? Dù công việc bận rộn đến mấy, chúng con cũng chẳng bao giờ quên thăm nom bà. Vậy mà giờ bà ấy lại đi ăn chơi nhảy múa, rồi chặn liên lạc, cắt đứt mọi quan hệ với chúng con luôn. Chúng con thực sự đã bị dồn vào đường cùng rồi. Mẹ, có phải mẹ muốn dồn chúng con vào đường cùng mới cam lòng không? Mẹ quay về đi. Chỉ cần mẹ về thì chúng ta vẫn là người một nhà mà. Được rồi, đăng video lên đi. Tiêu đề cứ ghi là mẹ ruột bất nhân, cũng tiền bỏ rơi con gái. Cái tính bướng bỉnh đó của mẹ em, liệu chiêu này có hiệu quả không? Thời gian qua ấy nhà mình muốn ăn gì ngon cũng chẳng dám mua. Bao giờ những ngày tháng khổ cực này mới kết thúc đây? Mẹ yên tâm đi, mẹ con làm giáo viên cả đời rồi. Bà ấy sợ nhất là bị người ta chỉ trích sau lưng. Đợi đến khi trên mạng đầy rẫy người chửi bới, thì tự khắc bà ấy sẽ phải quay về thôi. Đến lúc đó, chẳng phải mọi chuyện đều do chúng ta quyết định sao? Liệu có làm quá lên không? Ngộ nhỡ, chẳng có ngộ nhỡ gì đâu. Ngoài con ra, mẹ con còn có thể trông cậy vào ai được chứ? Không dồn bà ấy vào đường cùng, thì bà ấy chịu nôn tiền ra chắc. Đăng đi. Nhìn cũng có học thức đấy chứ. Không ngờ lại nhẫn tâm với con gái như vậy. Ủng hộ cô con gái. Loại mẹ này đúng là quá ích kỷ. Hứa Vi, sao nó dám chứ? Sao nó có thể đổi trắng thay đen như vậy? Vì tiền mà. Đến cả danh dự và sống chết của mẹ ruột cũng không màng tới. Những gì nó nói đều là giả dối. Đừng xem nữa. Giận loại con cái này chỉ tổ hại thân. Video này đang cực hot, có đến mấy triệu người xem rồi. Mẹ ơi! Lại đây con. Vi lên đại học rồi, con phải biết tự chăm sóc bản thân. Muốn ăn gì thì cứ mua nhé. Con biết rồi mẹ. Tôi nâng niu nuôi dưỡng nó như báu vật trong lòng bàn tay, dành tất cả mọi thứ tốt nhất cho nó, để rồi đổi lại hôm nay nó chà đạp tôi xuống vũng bùn thế này. Nó chỉ muốn tôi thân bại danh liệt, bị dạng người phỉ nhổ. Trương Mẫn, bà bình tĩnh lại đi. Tức giận đến đổ bệnh thì không đáng đâu. Chúng ta phải tìm cách thanh minh, để lấy lại sự trong sạch cho bà. Ông nói đúng. Tôi không thể để đứa con bất hiếu ăn cháo đá bát nó đắc thế. Chẳng phải nó muốn tiền sao? Muốn ép tôi phải cúi đầu sao? Kể từ hôm nay, tôi sẽ không nhượng bộ nhà Hứa Vi dù chỉ một bước. Chúng quay video được thì tôi cũng làm được. Hứa Vi muốn dùng mạng xã hội để bức tử tôi, thì tôi sẽ dùng chính mạng xã hội để đáp trả. Hiện giờ dư luận đang nghiêng hẳn về một phía. Bà đột ngột lên tiếng thế này có khi lại phản tác dụng. Liệu có thể còn tồi tệ hơn hiện tại được không? Chúng chỉ muốn tôi phải ngậm miệng. Tôi càng phải nói ra sự thật. Chào mọi người. Tôi là Trương Mẫn, người mẹ đang bị chỉ trích trên mạng gần đây. Về việc này, tôi có vài điều muốn làm rõ. Đúng là hồ đồ. Mau trả tiền lại cho con gái bà đi. Thế mà cũng đòi làm giáo sư đại học à? Đại học Hoa Hạ dùng người kiểu gì vậy không biết. Mãi ủng hộ cô con gái nhé. Loại mẹ này phải bị bóc phốt cho ra bả. Tôi không hề chuyển tiền. Đó đều là tiền hưu trí của cá nhân tôi. Tôi mở livestream này là để nói lên sự thật. Con gái tôi, Hứa Vi, bằng chứng đâu? Con gái bà khóc lóc thảm thiết thế kia mà. Gia cảnh túng quẫn của nhà cô ấy chính là bằng chứng thép rồi. Mọi người nghe tôi nói đi. Tôi không hề cũng tiền của họ. Hơn nữa, tiền trả trước mua nhà của họ đều là do tôi bỏ ra. Cả tiền trả góp nhà lẫn sinh hoạt phí của họ cũng đều từ tiền hưu trí của tôi. Đã sinh con ra thì phải có trách nhiệm. Rốt cuộc là bà còn tính toán cái gì? Tiền hưu trí cao thì hay lắm sao? Bà có thể mặc kệ con gái sống chết thế nào? Ồ, đây phòng ở khách sạn Tân Hải này. Mọi người hãy đến đó tìm bà ta đòi công bằng.
Muốn đấu với tôi sao? Không xem thử bây giờ là thời đại nào rồi. Con chỉ cần tung dài cái video là có thể khiến bà ta không còn đường lui. Vẫn là con có cách. Lần này xem mẹ con còn có thể trốn đi đâu. Xong rồi. Toan thật rồi. Sao thế anh? Lãnh đạo cơ quan vừa gọi anh lên nói chuyện. Họ bảo chuyện nhà mình ầm ĩ trên mạng quá rồi, ảnh hưởng quá xấu. Bảo anh tạm thời về nhà mà giải quyết cho xong. Nếu không xử lý được thì khỏi cần đi làm nữa. Hả? Vậy là con sẽ không có lương sao? Tất cả là tại cái diệu kế này của em đấy. Mẹ em thì chưa về, mà công việc của anh thì sắp mất trắng rồi. Chuẩn bị hít khí trời mà sống đi. Cuốn cái gì? Mẹ em bây giờ chắc chắn còn khổ sở hơn chúng ta. Chỉ cần bồi thêm một mồi lửa nữa, bà ấy sẽ không chịu nổi đâu. Lúc đó dư luận tự nhiên sẽ quay xe thôi. Lại còn bồi thêm lửa. Em định làm thế nào? Công khai số điện thoại của bà ấy ra, để tất cả các cư dân mạng chính nghĩa đến hỏi thăm bà ấy. Số điện thoại của mẹ tôi là 138. Xin cộng đồng mạng hãy giúp tôi khuyên mẹ tôi về nhà với. Bà già độc ác bỏ rơi con gái kia. Mau trả tiền đi. Con gái bà sắp chết đói rồi đấy. Vậy mà bà vẫn còn tâm trạng đi chơi à? Đồ già không biết điều. Rốt cuộc bà còn muốn thế nào nữa? Mau quay về mà trả tiền cho họ đi. Mẹ, tình hình dư luận trên mạng mẹ cũng thấy rồi đấy. Con cho mẹ cơ hội cuối cùng. Trước sáng mai, hãy đưa thẻ hưu trí cho con. Nếu không con cũng không biết chuyện gì sẽ xảy ra tiếp theo đâu. Con nằm mơ đi. Công việc của anh mất rồi. Mẹ em đến giờ vẫn chưa chịu cúi đầu. Giờ phải làm sao đây? Bà ấy không chịu cúi đầu sao? Vậy thì em sẽ dạy dỗ bà ấy luôn, để tất cả mọi người thấy rõ bộ mặt thật của bà ta là hạng người gì. Em vẫn thấy chưa đủ loạn hay sao? Địa chỉ của mẹ đã bị cư dân mạng bóc phốt ra rồi. Chúng ta sẽ đến đó tìm bà ấy, rồi gọi cả phóng viên đến làm lớn chuyện này lên. Em không tin là dưới ống kính của vạn dân thiên hạ mà bà ấy vẫn có thể trốn mãi. Chuyện này liệu có đi quá giới hạn không em? Lỡ như không thể cứu vãn được thì sao? Người không cứu vãn được là bà ấy mới đúng. Bà ấy có tiền, có lương hưu, có thể thảnh thơi đi du lịch. Còn chúng ta thì sao? Nợ nhà nợ xe tính thế nào? Công việc của anh phải làm sao? Tương lai của Huyên Huyên sẽ ra sao? Chính bà ấy là người đang dồn chúng ta vào đường cùng. Được rồi, vậy thì không chỉ bắt bà ta nôn tiền ra, mà còn phải bắt bà ta xin lỗi công khai. Phải cầu xin chúng ta tha thứ. Thưa các bạn cư dân mạng, để tìm lại mẹ của tôi, là giáo sư hưu trí của Đại học Hoa Hạ Trương Mẫn, tôi chuẩn bị đến khách sạn Tân Hải để trực tiếp tìm người thân. Khẩn cầu báo chí và các giới trong xã hội hãy đòi lại công bằng cho gia đình tôi. Cô ta điên thật rồi. Thậm chí nó còn kéo cả Đại học Hoa Hạ xuống nước. Đây vốn là ngôi trường danh tiếng trăm năm. Nó muốn để tôi phải sống trong dằn vặt cả đời đây mà. Không thể cứ để nó làm loạn mãi thế này được. Nếu chúng đã muốn ra tay thì chúng ta hãy đứng ra đối chất. Nếu không, danh dự sau này của bà và uy tín của nhà trường sẽ bị hủy hoại hoàn toàn đấy. Được, tôi cũng không muốn trốn tránh thêm nữa. Tôi muốn xem nó còn có thể dở thêm trò trống gì. Dì Trương, có phải dì dính phốt nặng quá rồi không? Công ty du lịch của cháu cũng bị khiếu nại rồi. Họ nói bên cháu chứa chấp người già vô đức. Tiểu Lý, cháu cứ nói thẳng đi. Trưởng đoàn nói vì lợi ích chung của đoàn du lịch, để đảm bảo an toàn và lịch trình thuận lợi cho những người khác. Đề nghị gì nên rời đoàn? Là tôi đã làm liên lụy đến mọi người rồi. Tiểu Lý, rõ ràng giáo sư Trương là người bị hại. Tôi biết chứ. Nhưng giờ lịch trình của đoàn chúng ta, đến cả khách sạn đang ở cũng bị cư dân mạng bóc phốt hết rồi. Được rồi, tôi sẽ rời đoàn. Đã làm phiền mọi người quá. Tiểu Lý, tôi cũng xin rút khỏi đoàn. Ngoài kia bao nhiêu người đang trực chờ bà. Bên cạnh bà ít nhất cũng cần có người giúp một tay. Chẳng phải chúng tìm tôi sao? Làm mẹ như tôi cũng nên ra đón tiếp một chút chứ. Hôm nay tôi sẽ cho mọi người thấy rõ chân tướng sự thật. Cảm ơn các bạn phóng viên cũng như các cư dân mạng đã quan tâm đến chúng tôi. Mẹ tôi đã củm sạch số tiền tích góp của gia đình, chặn hết mọi liên lạc của người thân chúng tôi. Một mình đi du lịch sang chảnh. Tiền nhà, tiền xe của chúng tôi đều đã quá hạn. Đến cả học phí của con cái cũng không biết trông vào đâu. Chồng tôi thậm chí vì chuyện này mà bị công ty cho thôi việc. Làm phận con cái như chúng tôi,
Trước giờ luôn báo tin vui chứ chẳng nỡ báo tin buồn. Dẫu bản thân có vất vả cũng không muốn để người già phải lo toan. Nhưng lần này mẹ vợ tôi thật sự đã làm quá tuyệt tình rồi. Tội nghiệp đứa cháu nội của tôi. Gặp phải người bà ngoại vô trách nhiệm như thế này, thì sau này lớn lên nó biết học theo ai để làm người đây? Trời đất ơi! ủng hộ Vivi. Vivi đáng thương quá đi mất. Đúng vậy, mọi người ủng hộ Vivi đi. Đây là loại mẹ gì thế không biết. Đúng là bà mẹ ác độc mà. Phải xin lỗi đi. Đúng, phải xin lỗi. Xin lỗi ngay. Bà ta bắt buộc phải xin lỗi. Mẹ của chị cho đến nay vẫn không liên lạc gì với chị sao? Liệu chị có từng nghĩ bà ấy có nỗi khổ tâm gì không? Khổ tâm ư? Bà ta đang hưởng thụ du lịch sang trọng một mình đấy. Chúng tôi đã gọi biết bao nhiêu cuộc điện thoại, gửi không biết bao nhiêu tin nhắn, tất cả đều bật vô âm tính. Bà ta thì có nỗi khổ tâm gì được chứ? Rõ ràng là bà ta đã sắt đá muốn rũ bỏ cái gia đình này rồi. Hứa Vivi, con nói dối đủ chưa? Mẹ, cuối cùng mẹ cũng chịu xuất hiện rồi. Chỉ cần bây giờ mẹ chịu theo chúng con về nhà, thì chuyện trước đây chúng con sẽ coi như chưa từng xảy ra. Con vẫn còn đang diễn kịch cơ à? Tôi tới đây hôm nay là muốn ở trước mặt tất cả mọi người tính toán rõ ràng món nợ tổng kết của 10 năm qua với con. Mẹ ơi, chuyện đã ầm ĩ thế này rồi, cũng phải có người đứng ra thu xếp chứ. Con còn trẻ, cuộc đời con không thể bị hủy hoại ở đây được. Con là đứa con gái duy nhất của mẹ mà. Mẹ phải biết nghĩ cho đại cục chứ. Nó vẫn cứ ngỡ tôi vẫn là bà già dễ dàng bị nó thao túng như trước sao? Lần này tôi sẽ cho chúng biết, một khi trái tim người mẹ đã nguội lạnh thì sẽ quyết tuyệt đến nhường nào. Hứa Vivi, đến nước này rồi mà con vẫn còn đe dọa mẹ sao? Là con gái, cuộc đời con không thể bị hủy hoại. Vậy còn tuổi già của người mẹ ruột này thì sao? Chẳng lẽ đáng đời bị các người bòn rút sạch sành xanh, bị các người bôi tro trách đấu vào mặt hay sao? Mẹ, sao mẹ có thể vu khống con như thế? Bà thông gia, bà cứ làm loạn lên thế này thì sau này bọn trẻ còn mặt mũi nào mà nhìn đời nữa. Huyên Huyên còn nhỏ thế này mà. Cháu ghét bà ngoại nhất. Bà ngoại là đồ xấu. Bà chẳng bao giờ chơi với cháu lại còn hay mắng cháu, suốt ngày cãi nhau với bố mẹ cháu. Đến đứa trẻ còn nói về bà ngoại như thế. Tôi thấy cái vẻ cứng rắn của bà già này chắc chắn là giả tạo thôi. Đến cả trẻ con cũng làm chứng rồi. Bà còn gì để nói nữa không? Mẹ đừng ích kỷ quá như vậy. Với tư cách là giáo sư danh dự của Đại học Hoa Hạ, mẹ đã từ bỏ đề tài nghiên cứu để nghỉ hưu sớm, chỉ để giúp con chăm cháu, lo liệu việc nhà. Mẹ làm trâu làm ngựa cho con suốt 10 năm trời. Con lấy tư cách gì mà bảo mẹ ích kỷ? Đó đều là do mẹ tự nguyện mà. Chúng con có ép mẹ đâu. Mẹ tự nguyện hy sinh là vì mẹ yêu con gái của mình. Nhưng mẹ không tự nguyện để các người lừa dối và nhục mạ. Mẹ không tự nguyện làm cái máy rút tiền cho các người, càng không tự nguyện để các người vu khống, bôi nhọ và bạo lực mạng. Mẹ, dư luận trên mạng mẹ thấy cả rồi đấy. Con cho mẹ một cơ hội cuối cùng. Sáng mai hãy quay về đưa thẻ hưu trí cho con. Nếu không con cũng chẳng biết chuyện gì sẽ xảy ra tiếp theo đâu. Giờ đây khi mẹ không tiếp tục chu cấp cho các người nữa, thì các người dùng chiêu trò bịa đặt, vu khống để ép mẹ phục tùng sao? Đây chính là cái gọi là hiếu thảo, là tình thân mà các người hay nói đấy à? Quay xe rồi, hóa ra cả nhà cô con gái đều là lũ ăn bám. Thật là đáng ghê tởm, lợi dụng dư luận để lừa dối mọi người. Bọn họ phải xin lỗi. Giả tạo, đoạn ghi âm này là bà cắt ghép đúng không? Mẹ, con không ngờ mẹ lại nhẫn tâm đến mức này, để che đậy việc mình ôm tiền bỏ con, nuôi trai trẻ. Mà mẹ dùng cả thủ đoạn này với con gái ruột sao? Mọi người xem đi, đây chính là bằng chứng cư dân mạng chụp được. Bà dì ngoại tình mà không tiếc tay vu khống, bôi nhọ con gái ruột mình. Bà còn xứng đáng làm mẹ không? Ồ, hèn gì mà bà ta nhẫn tâm thế. Hóa ra là đã tìm được mối khác rồi. Đúng là già mà không nên nết. Thật là mất mặt quá đi. Chị à, anh rể cũng đã đi lâu rồi. Con cái giờ cũng đã khôn lớn. Chị cũng nên cân nhắc tìm cho mình một người bầu bạn. Không được, mẹ đã có con rồi. Con và Bạch Hạo sẽ ở bên mẹ cả đời này. Mẹ nói xem có đúng không? Mẹ chẳng cần ông bạn già nào hết. Có chúng con là đủ rồi. Được, mẹ có các con là đủ rồi. Cái câu ở bên cả đời mà nó nói lúc đó không phải là để mẹ hưởng phúc con cháu, mà là muốn mẹ cả đời làm ô sinh cho chúng nó. Một cái máy rút tiền thì không được phép có cuộc sống và lựa chọn riêng sao? Tôi thật là quá ngốc nghếch. Người trong ảnh này là bạn thân của tôi, Chu Chính Diễn. Ông ấy cũng là giáo sư của Đại học Hoa Hạ. Chúng tôi chỉ tình cờ gặp nhau ở công ty lữ hành, rồi cùng đi du lịch với nhau. Mối quan hệ giữa tôi và ông ấy hoàn toàn trong sáng. Trai đơn gái chiếc đi du lịch cùng nhau. Ai mà biết các người có làm gì bẩn thỉu không? Bản thân các người dơ bẩn không có nghĩa là ai cũng dơ bẩn.
Bằng chứng để tự chứng minh sự trong sạch thì tôi có đầy. Bà bảo ai dơ bẩn hả? Cái đồ già này, dám làm mà không dám để người ta nói à? Để tôi xem ai còn dám ở đây nói năng hồ đồ. Người trong ảnh chính là tôi. Chu chính diễn, giáo sư Trương Mẫn là đồng nghiệp và bạn thân nhiều năm của tôi. Để ép buộc bà ấy, các người không chỉ đặt điều sinh sự mà còn dùng cả chiêu trò công kích cá nhân nhắm vào bà ấy. Thật đáng thương cho người mẹ ruột của cô. Hay lắm. Mẹ tôi trở nên nhẫn tâm như vậy chắc chắn là vì ông đúng không? Phải đó, già đầu rồi mà còn học đòi người ta đi ngoại tình. Cái gì mà giáo sư đại học cơ chứ? Đúng là chữ thầy trả cho thầy rồi sao? Các người im miệng. Các người không đủ tư cách để bôi nhọ vị giáo sư có công lớn với Đại học Hoa Hạ của chúng tôi. Ông ấy chính là hiệu trưởng Lâm của Đại học Hoa Hạ. Tôi từng thấy ông ấy trên tin tức rồi. Không sai đâu, tôi là Lâm Chấn Quốc, hiệu trưởng trường Đại học Hoa Hạ. Đồng thời, tôi cũng là học trò của giáo sư Trương Mẫn. Hôm nay tôi đến đây là để đòi lại danh dự cho giáo sư Trương Mẫn. Làm sao có thể chứ? Bà ta chẳng phải chỉ là một bà giáo nghèo thôi sao? Thật nực cười. Giáo sư Trương là chuyên gia hàng đầu trong lĩnh vực y sinh của nước ta. Loại thuốc miễn dịch trúng đích mà bà ấy nghiên cứu năm đó đã được đưa ra thị trường thành công, cứu sống biết bao nhiêu mạng người. Bà ấy là niềm tự hào của trường chúng tôi. Đây là thuốc miễn dịch trúng đích của giáo sư Trương. Vừa mới nhận được chứng nhận bằng sáng chế cấp quốc gia. Đây là phần thưởng bằng sáng chế do trường tôi cùng các doanh nghiệp hợp tác trao tặng cho bà ấy. Tiền thưởng bản quyền trị giá tròn 100 triệu tệ. Giáo sư Trương là người liêm khiết, là công thần trong giới nghiên cứu khoa học đương đại. Kẻ nào dám vu khống hay bức ép bà ấy chính là đối đầu với toàn bộ giới học thuật Hoa Hạ này. Không thể nào. Mẹ tôi chỉ là một giáo viên bình thường thôi mà. Làm sao bà ấy có thể có 100 triệu tệ được? Cái bằng chứng nhận này chắc chắn là do các người làm giả. Phải đó, chắc chắn các người thông đồng với nhau. Láo xược. Bằng sáng chế cấp quốc gia mà các người dám tùy tiện bôi nhọ sao? Nếu còn dám ăn nói hàm hồ, tôi sẽ lập tức khởi kiện các người về tội phỉ báng. Cô Hứa, có phải cô đang lợi dụng dư luận để thực hiện hành vi bạo lực mạng với mẹ ruột của mình không? Tôi không có. Việc tôi mỗi tháng gửi tiền cho bà ấy là sự thật. Bà ấy là mẹ kiểu gì mà dương mắt nhìn con gái và con rể nợ nần tiền xe, tiền nhà bị quá hạn, vậy mà không chịu bỏ ra lấy một xu để giúp đỡ. Bà ta xứng đáng làm mẹ sao? Hứa Vi Vi, mỗi tháng con gửi cho mẹ 2.000 tệ, nhưng mẹ phải bù ngược lại cho con 20.000 tệ. Có cần mẹ công khai bản chi tiết chi tiêu, tổng cộng hơn 2,8 triệu tệ trong suốt 10 năm qua không? Rốt cuộc là ai đang chu cấp cho ai? Rốt cuộc thì ai đang hưởng lợi từ ai? Trời ơi, đã lấy của chính mẹ ruột hơn 2 triệu tệ mà còn quay lại trách ngược, đúng là không biết xấu hổ, quá trơ trẽn rồi. Đây là coi mẹ ruột như cái máy rút tiền cả đời à? Trương Mẫn, tôi thấy bà đúng là có tiền rồi, nên cảnh đã cứng muốn rũ bỏ con cái gì. Rõ ràng là các người đã rũ bỏ tôi trước. Dẫu sao thì màn kịch diễn suốt 10 năm qua tráo phiếu thanh giả không phải là ý kiến của tôi. Đủ rồi mẹ. Mẹ hận con đến mức đó sao? Mẹ nhất định phải ở trước mặt bao nhiêu người thế này để chà đạp mặt mũi của con xuống bùn mới cam lòng sao? Con dù gì cũng là đứa con gái duy nhất của mẹ mà. Hứa Vi Vi, không phải mẹ chà đạp lên mặt mũi của con, mà chính con đã tự dứt bỏ lương tâm và thể diện của mình rồi. Có lẽ ngay từ lúc con dùng trò tráo phiếu để lừa mẹ, con đã chẳng còn xem mẹ là mẹ ruột nữa rồi. Bảo vệ, mời những người không phận sự này rời khỏi khách sạn cho. Mẹ không thể làm như vậy được. Mẹ, chúng con biết lỗi rồi mà. Xin mẹ cho chúng con thêm một cơ hội nữa đi. Mẹ ơi, tiền của mẹ, tất cả những gì của mẹ đều phải là của con chứ. Để tôi đưa bà lên nhà nhé. Không cần đâu ông Chu. Hôm nay cảm ơn ông nhiều. Cũng cảm ơn cả hiệu trưởng Lâm nữa. Ô kìa, khách sáo với tôi làm gì chứ? Thấy bà có thể ngẩng cao đầu, nói ra được hết những điều cần nói, tôi vui hơn bất cứ điều gì. Trương Mẫn, còn một chuyện nữa tôi muốn bàn với bà. Bà thấy đấy, hiệu trưởng Lâm hôm nay đến, một mặt là để minh oan cho bà, mặt khác cũng là thay mặt nhà trường gửi lời mời bà quay lại làm việc. Hy vọng bà có thể trở lại viện nghiên cứu. Quay lại làm việc sao? Nhưng mà tôi đã rời xa giới học thuật 10 năm rồi. Kiến thức e là đã lạc hậu hết rồi. Nền tảng và tài năng của bà vẫn còn đó. 10 năm qua chỉ là thử thách mà bà phải trải qua trong đời thôi. Ông nói đúng. 10 năm qua suốt ngày quanh quẩn bếp núc rồi lại lo cho gia đình con gái. Tôi suýt chút nữa đã quên mất mình là ai. Giờ nghĩ lại, những chai lọ, bảng biểu số liệu trong phòng thí nghiệm mới là những thứ tôi yêu nhất. Bà đã biết rồi sao? Có điều tôi vẫn cần một chút thời gian để giải quyết vài việc, và cũng để bản thân thực sự tĩnh tâm lại. Dĩ nhiên rồi, cánh cửa viện nghiên cứu luôn rộng mở chào đón bà. Điện thoại của tôi luôn mở 24/24. Có bất cứ việc gì cứ gọi cho tôi bất cứ lúc nào. Được.
Tạm biệt. Chào bà. Hứa Vi Vi, tình nghĩa giữa chúng ta đến đây là chấm dứt. Từ ngày mai, cuộc đời của Trương Mẫn này sẽ sang một trang hoàn toàn mới. Này, nhanh lên, nhanh, nhanh, chính là bọn họ đấy. Này, chính là hai đứa đó. Vu khống mẹ ruột, ép mẹ ruột đến mức phải đoạn tuyệt quan hệ. Đó, bà cụ đó là giáo sư đấy. Nghe đâu có cả 100 triệu tiền bản quyền sáng chế cơ. Hai kẻ ăn cháo đá bát này giờ chắc hối hận xanh mặt rồi. Đi thôi. Vào đi, đóng cửa lại. Chuyện trên mạng đang ầm ĩ hết cả lên, gây ra ảnh hưởng cực kỳ xấu đến uy tín của cơ quan. Cơ quan đã họp bàn và quyết định rồi, phải xử lý nghiêm các cậu. Chủ nhiệm, ngài hiểu lầm rồi. Giả lại tôi đã làm ở công ty gần 10 năm rồi. Không có công lao thì cũng có khổ lao chứ. Hứa Vi Vi cũng là nhân sự nòng cốt của công ty mà. Cậu không cần nói nữa. Hứa Vi Vi đã bị sa thải rồi. Hôm nay dọn đồ rồi nghỉ việc luôn đi. Bạch Hạo, giữ lại chức vụ, nhưng xem xét lại vị trí điều xuống phòng lưu trữ hậu cần. Lương tháng 2.800 tệ. Không muốn làm thì có thể cùng nhau cuốn gói. Dựa vào cái gì mà sa thải tôi? Tôi đâu có phạm lỗi gì trong công việc. Phòng lưu trữ 2.800. Thế này thì khác gì đuổi việc đâu. Tôi là kỹ thuật viên nòng cốt của công ty đấy. Tôi không phục. Tôi sẽ tìm lãnh đạo cấp trên. Cậu có thể quay lại đó ngay bây giờ để họ nghe xem cậu đã tính kế mẹ vợ mình như thế nào. Chủ nhiệm, ngài có thể cho tôi một cơ hội không? Nhà chúng tôi còn tiền nợ nhà, nợ xe, con cái còn phải đi học nữa. Mức lương thấp thế này thì sống sao nổi. Tôi đã nói rồi, nếu hai đứa không hài lòng thì có thể cùng nhau dọn đi. Cô ấy vốn dĩ nên ở đây để tỏa sáng trên sân khấu thuộc về chính mình. Lũ vô ơn đó suýt chút nữa đã hủy hoại viên ngọc quý này. Ông Chu kìa, sao ông lại đến đây? Đây là hợp đồng mời bà quay lại làm việc. Còn có mấy bản thảo đăng ký dự án nghiên cứu nữa. Tôi mang qua cho bà. Được, lát nữa tôi sẽ xem kỹ. Quay lại đây, tôi cảm thấy như được trở về nhà vậy. Trong lòng thấy thanh thản lạ thường. Vậy thì tốt quá. Bà vốn chỉ sinh ra là để thuộc về nơi này. Được thấy bà làm nghiên cứu trở lại, thật tốt biết bao. Dạ rồi, tay chân cũng nóng nóng hơn trước. Chẳng già chút nào đâu. Trong mắt tôi, bà vẫn y hệt như hồi chúng ta mới gặp nhau vậy. Công việc của chúng nó bị ảnh hưởng rồi. Gieo nhân nào thì gặp quả nấy thôi. Miệng đời tự có công tâm. Đường là do chúng tự chọn. Tôi không quản nổi, cũng chẳng muốn quản nữa. Bà nghĩ được như vậy là tốt rồi. Cứ chuyên tâm nghiên cứu đi. Mấy chuyện khác không cần bận tâm đâu. Vâng, tôi biết rồi. Em mất việc rồi. Sau này biết phải làm sao đây? Em ở nhà làm loạn cái gì thế hả? 2.800 của anh còn chẳng đủ tiền ăn cho Huyên Huyên nữa. Tất cả là tại em. Nếu không đăng video đó đăng lên mạng thì mọi chuyện có tồi tệ như thế này không? Tại em ư? Bạch Hạo, anh có còn lương tâm không hả? Em làm vậy chẳng phải đều là vì cái gia đình này sao? Hơn nữa lúc đầu anh cũng đồng ý rồi, giờ lại đổ hết lên đầu em. Anh đâu có bảo em làm đến mức tuyệt tình vậy. Anh không bảo em tung số điện thoại, cũng chẳng bảo em dắt theo phóng viên đi chặn đường. Giờ thì hay rồi, đến mẹ anh cũng bị liên lụy, bị người ta chỉ trỏ khắp nơi. Nếu không phải mẹ anh ngày nào cũng giục mua cái này cái kia thì chúng ta có phải tiêu tốn nhiều tiền thế không? Nếu không phải mẹ anh ở giữa đâm thọc thì mẹ con em có đến mức cạch mặt nhau thế này không? Ai thế? Còn ai vào đây nữa? Tôi trả cháo cho anh chị đấy. Bà đi đây. Mẹ ơi, mẹ đi đâu thế? Tôi về nhà của tôi chứ đâu. Chẳng lẽ ở lại đây để hầu hạ các người chắc? Mẹ ơi, hai đứa con đều mất việc rồi, căn nhà này cũng sắp bị ngân hàng phát mãi rồi. Mẹ thấy nào, tôi không có tiền. Chút lương hưu đó còn chẳng đủ cho tôi tiêu xài nữa là. Mẹ, Vi Vi mất việc rồi con thì sắp bị thuyên chuyển công tác. Mẹ không thể giúp đỡ bọn con một chút sao? Thay vì tốn công ngồi đây kể khổ với tôi, anh nên động não suy nghĩ làm sao để đòi lại số tiền khổng lồ từ mẹ anh kìa. Mẹ ơi. Về phòng con đi. Tất cả là tại mẹ em. Có tiền mà lại thấy chết không cứu. Bà ta sao mà nhẫn tâm đến thế cơ chứ? Phải, đều tại mẹ em hết. Nếu bà ấy không gây hấn với chúng ta thì chúng ta đã không bị đuổi việc, nhà cũng chẳng bị phát mãi. Tất cả là lỗi của bà ấy. Nhưng giờ bà ấy có tiền có quyền chúng ta thì làm gì được bà ấy chứ? Chắc chắn phải có cách thôi. Bà ấy là mẹ ruột của em. Bà ấy bắt buộc phải lo cho em. Mẹ ơi, con không muốn ở đây nữa đâu. Chỗ này vừa bé vừa hôi hám. Con muốn về lại nhà lớn của chúng ta cơ. Nhà lớn bị ngân hàng siết nợ rồi, không có tiền trả góp thì chịu thôi. Sau này nhà mình cứ ở tạm đây đi. Chẳng phải bà ngoại có rất nhiều tiền sao?
Chúng ta đi tìm bà ngoại mà đòi tiền. Đủ rồi đấy. Bà ngoại con không cần chúng ta nữa rồi. Tiền của bà ấy thì liên quan gì đến chúng ta? Con không quan tâm. Con không quan tâm đâu. Con cứ muốn ở nhà lớn cơ. Con muốn bà ngoại quay lại. Con muốn ăn cơm bà ngoại nấu. Con không muốn ngày nào cũng phải ăn mì tôm với bánh quy đâu. Đừng có khóc nữa. Còn khóc nữa là ba tống ra khỏi cửa đấy. Cái đồ phá gia chi tử này. Điện thoại rơi hỏng rồi thì lấy tiền đâu mà sửa đây. Cảm ơn sự quan tâm của mọi người. Tôi đã chính thức chấp nhận lời mời quay lại làm việc của Đại học Hoa Hạ và trở lại làm việc tại Viện Nghiên cứu Y sinh. Trong tương lai, tôi sẽ dẫn dắt đội ngũ của mình tiếp tục đẩy mạnh các nghiên cứu trong lĩnh vực liên quan. Nửa sau của cuộc đời tôi nhất định sẽ sống rực rỡ và ý nghĩa hơn. Là bà ngoại kìa, bà ở trong tivi kìa. Vivi, mẹ em bây giờ đúng là khác xưa rồi. Con xem, bà ấy vừa có tiền lại vừa có địa vị. Bà ấy sống sung sướng biết bao nhiêu. Trong khi để chúng ta vào cảnh khốn cùng thế này thì bản thân bà ấy lại hào quang rực rỡ. Đừng có nói những lời giận dỗi đó nữa. Dù sao đi chăng nữa em cũng là khúc ruột của bà ấy sinh ra. Máu mủ tình thâm mà. Bà ấy thực sự nỡ để em phải sống lang bạc đầu đường xó chợ sao? Chỉ cần chúng ta biết xuống nước một chút, nhận lỗi rồi dọn về nhà cũ cũng được. Dù sao cũng tốt hơn vạn lần cái căn nhà thuê rách nát này. Chỉ cần được ở chung với nhau, khéo mồm khéo miệng một chút, thì cái số tiền cả 100 triệu đó chẳng phải sẽ thuộc về chúng ta sao? Kìa, em đừng động tay vào nữa. Mau nghỉ ngơi đi. Hôm nay hãy nếm thử tay nghề của anh. Chính diễn. Làm phiền anh quá. Sao lại nói là làm phiền chứ? Dạo này em cứ vùi đầu vào phòng thí nghiệm nên gầy đi rồi đấy. Phải bồi bổ thôi. Em cứ ngồi nghỉ đi. Đợi một lát là có cơm ngay. Ôi, đã bao lâu rồi mình mới được ngồi thảnh thơi thế này. Được chờ đợi một bữa cơm nóng hổi dọn sẵn ra bàn. Không phải lo lắng xem con gái muốn ăn gì, khẩu vị của con rể mặn nhạt ra sao, hay cháu ngoại có đủ chất dinh dưỡng hay không. Trương Mẫn ơi, giống hết sạch rồi. Trong nhà còn chai nào không em? Hình như hết rồi. Vậy để anh xuống siêu thị dưới lầu mua một chai nhé. Để em đi cho. Thôi không cần đâu, em cứ nghĩ đi. Cá sắp hấp xong rồi đấy. Em canh lửa, đừng để cá bị chín quá nhé. Vâng. Đây mới thực sự là cảm giác của một gia đình bình yên và ấm áp. Một mái ấm thực sự của riêng mình. Sao anh đi mua nhanh thế? Chỗ này không chào đón các người. Mẹ, con xin mẹ đấy. Cho chúng con vào nhà đi mà. Chúng con chỉ muốn nói vài câu thôi. Nói xong chúng con sẽ đi ngay. Thật đấy. Mẹ ơi, mẹ dọn dẹp nhà cửa đẹp quá. Nhìn cảnh này con lại nhớ về những ngày còn nhỏ. Mẹ ơi, trước đây là do chúng con quá nhẫn tâm, không hiểu chuyện nên đã làm mẹ tổn thương. Nên lần này chúng con tìm đến đây là thực tâm thực lòng muốn xin lỗi mẹ. Thôi không cần, tôi không chấp nhận được, cũng không muốn nghe. Mẹ ơi, ngàn sai vạn sai đều là lỗi của con. Con không nên giở trò trong việc bốc thăm, không nên cãi lại mẹ ở trung tâm thương mại, càng không nên nói bậy trên mạng. Con nhất thời hồ đồ thôi mẹ. Mẹ ơi, mẹ đánh mắng con thế nào cũng được. Xin mẹ đừng bỏ rơi con. Đúng vậy mẹ, Ivy hối hận khóc suốt ngày. Con cũng rất hổ thẹn. Mẹ đối xử với con tốt như vậy, mà con lại bị mỡ heo che mắt, làm nhiều chuyện xấu xa như vậy. Con chỉ cầu xin mẹ tha thứ cho chúng con. Bà ngoại, chúng cháu thực sự biết lỗi rồi. Mẹ cháu ngày nào cũng khóc ở nhà. Chúng cháu thực sự nhớ bà. Biết lỗi là được rồi. Sau này hãy sống cho tốt. Mẹ ơi, mẹ tha thứ cho chúng con rồi sao? Chúng ta có thể ở nhà bà ngoại rồi. Cuối cùng cũng có người dọn dẹp rồi. Hóa ra các người đến vì chuyện này. Tốt lắm, tốt lắm. Tôi còn tưởng lũ sói mắt trắng sẽ thay đổi. Tôi đã sai rồi. Tất cả cút ra ngoài cho tôi. Mẹ ơi, con là con gái duy nhất của mẹ mà. Cuộc sống của mẹ bây giờ tốt như vậy, chẳng lẽ mẹ muốn trơ mắt nhìn con gái ruột của mình cả nhà ngủ ngoài đường, không có cơm ăn sao? Mẹ nhẫn tâm sao? Trước đây tôi cầu xin cô ở lại ăn Tết với tôi. Cô tự nói là có gia đình nhỏ phải lo, không thể chuyện gì cũng chiều tôi. Bây giờ gia đình nhỏ của cô không lo nổi nữa thì mới nhớ đến tôi là mẹ. Muốn tôi chuyện gì cũng chiều cô sao? Mẹ ơi, trước đây tất cả đều là lỗi của chúng con, nhưng cũng xin mẹ rộng lượng tha thứ cho chúng con. Lần này
Chúng con đảm bảo sau này nhất định sẽ hiếu thảo với mẹ. Là dùng đống nợ của các người để hiếu thảo với tôi sao? Hay là dùng số lương ít ỏi của các người để hiếu thảo với các người? Hôm nay đến đây là vì đường cùng, muốn quay về dựa dẫm tôi. Mẹ ơi, mẹ nhất thiết phải nói những lời khó nghe như vậy sao? Chúng con chỉ muốn về ở với mẹ. Cả nhà ở cùng nhau có người chăm sóc. Chuyện này có gì sai sao? Hơn nữa chúng con về còn có thể bầu bạn và chăm sóc mẹ nữa. Tôi không cần các người chăm sóc. Tôi thà một mình thanh tịnh đến già, cũng tuyệt đối không bao giờ dính dáng gì đến gia đình sói mắt trắng các người nữa. Cút ra ngoài, cút ra khỏi nhà tôi. Mẹ tuyệt tình như vậy sao? Được thôi, dù mẹ không nhận con, nhưng về mặt pháp luật, con vẫn là con gái ruột của mẹ. Căn nhà này ít nhất cũng có một nửa của con chứ. Mẹ muốn đoạn tuyệt quan hệ, có thể quy đổi phần của con thành tiền rồi đưa cho con. Chúng con lấy tiền rồi đi. Tuyệt đối không làm chướng mắt mẹ nữa. Cô nói gì? Căn nhà này có phần của cô sao? Đương nhiên. Mẹ đừng tưởng con không biết. Căn nhà này là do đơn vị của bố con cấp. Bố con mất rồi, con là người thừa kế duy nhất. Căn nhà này lẽ ra phải có một nửa của con. Mẹ sẽ không định nuốt trọn chứ? Vivi nói rất đúng. Căn nhà này là tài sản chung của vợ chồng. Phần của bố vợ con, Vivi có quyền thừa kế. Nếu mẹ nhất quyết không cho chúng con vào ở, vậy thì xin hãy quy đổi phần của Vivi thành tiền, chuyển cho chúng con. Cũng không đòi nhiều, cứ theo giá thị trường là được. Tôi thật sự không ngờ các người lại có thể vô sĩ đến mức này. Bố con mất sớm, một tay mẹ vất vả nuôi con khôn lớn, lo cho con ăn học, chuẩn bị cả cơ hồi môn cho con. Vậy mà giờ đây con lại lôi người bố đã khuất ra để nói chuyện. Đòi chia căn nhà của mẹ sao? Chuyện nào ra chuyện đó. Mẹ nuôi dưỡng con là nghĩa vụ của mẹ, nhưng thừa kế tài sản là quyền lợi của con. Mẹ à, mẹ cũng là người có học thức, chắc mẹ phải hiểu luật pháp chứ. Con muốn nói chuyện luật pháp với mẹ à? Vậy thì để mẹ nói cho con nghe. Trước hết, quyền sở hữu căn nhà này rất rõ ràng, nó hoàn toàn thuộc về mẹ. Cho dù có phải chia tài sản đi chăng nữa. Hứa Vivi, số tiền hơn 2 triệu tệ mà vợ chồng con vay mẹ suốt 10 năm qua có phải cũng nên tính toán cho rõ ràng không? Mẹ phải kiện các con trả nợ trước đã, rồi mới bàn đến chuyện chia nhà cửa thế nào. Đó đều là do mẹ tự nguyện cho chúng con mà. Phải, là cho, là tặng đấy à? Có ký thỏa thuận tặng cho không? Có ghi chú là tặng không hoàn lại và không cần trả lại không? Hứa Vivi, nếu con muốn kiện tụng với mẹ thì mẹ sẵn sàng theo con đến cùng, để xem tòa án sẽ phán quyết chia nhà cho con, hay là bắt con phải trả nợ trước. Hôm nay căn nhà này con nhất định phải lấy được. Bạch Hạo, anh còn đứng ngay ra đó làm gì? Mẹ chỉ cần điểm chỉ vào đây thôi. Chỉ cần mẹ điểm chỉ mọi chuyện chúng ta đều có thể thương lượng. Hứa Vivi, con mất trí rồi sao? Buông mẹ ra. Mẹ đừng có cứng đầu nữa. Chỉ là điểm chỉ một cái thôi mà. Chúng con đâu có đuổi mẹ đi đâu. Sau này chúng ta vẫn sẽ sống chung với nhau. Chỉ cần mẹ điểm chỉ xong, mọi thứ đều dễ nói chuyện. Các người đang làm cái gì thế hả? Bà không sao chứ? Tự ý xông vào gia cư bất hợp pháp, dùng vũ lực uy hiếp mẹ ruột. Trong mắt các người còn có dương pháp nữa không? Lại là ông à? Đây là việc riêng của nhà tôi, không đến lượt người ngoài như ông xía vào. Giáo sư Chu, ông cũng là người có danh tiếng mà lại đi can thiệp vào chuyện nội bộ nhà người khác. Truyền ra ngoài thì chẳng hay ho gì đâu. Giáo sư Trương Mẫn là đồng nghiệp lâu năm của tôi, lại càng là bạn thân của tôi. Hứa Vivi, Bạch Hạo, hành vi của các người là vi phạm pháp luật đấy. Tôi có thể báo cảnh sát bắt các người. Thì ông báo đi, để công an đến mà xem. Cái loại đàn bà không biết giữ tự trọng này đã cấu kết với trai lạ như thế nào để bắt nạt chính con gái ruột của mình. Để mọi người tới mà phân xử đi. Mẹ dám tát con ư? Cái tát này là vì con đã ăn nói xất xược phỉ báng người lớn tuổi. Giáo sư Chu là bạn của mẹ, là đồng nghiệp của mẹ, và còn là ân nhân của mẹ nữa. Không đến lượt con ở đây mà bôi nhọ. Cái tát thứ hai này là để làm con tỉnh ngộ. Giờ đây vì tiền bạc mà con ngay cả liêm sĩ và nhân tính tối thiểu cũng không còn, xông vào nhà người khác, ép mẹ ruột phải điểm chỉ. Đây có phải là việc mà một con người nên làm không? Mẹ thật đúng là mù mắt rồi. Mới nuôi dưỡng ra một thứ như con. Bà không còn là người mẹ hết mực cưng chiều tôi nữa rồi. Bà cứ đợi đấy. Sau này khi bà già yếu không đi lại được, đừng mong tôi sẽ phụng dưỡng bà. Tôi cũng muốn xem cái lão già này, người ta có thể chăm lo bà được bao lâu nữa. Chúng ta cứ chờ xem. Vivi, Trương Mẫn,
Em không sao chứ? Cổ tay thế nào rồi? Có cần đi bệnh viện không? Tôi không sao. Trịnh Nguyên, cảm ơn. Lại để anh xem trò cười rồi. Đây không phải trò cười, mà là nỗi buồn của họ, càng là sự giải thoát của em. Anh nói đúng. Đã đến lúc phải hoàn toàn giải thoát rồi. Luật sư Dương, đây là trong 10 năm qua, tôi đã chuyển khoản cho con gái Hứa Vi Vi và con rể Bạch Hạo, sao kê ngân hàng và chi tiết các khoản chi tiêu của họ bằng thẻ của tôi. Giáo sư Trương, những bằng chứng này đủ để chứng minh họ đã phụ thuộc vào tài chính của bà trong thời gian dài và có hành vi lừa dối. Đối với hành vi lan truyền thông tin sai lệch trên mạng, xâm phạm danh dự và thậm chí quyền riêng tư của bà, chúng ta cũng có thể truy cứu trách nhiệm pháp lý. Tôi không cần họ phải ngồi tù. Tôi chỉ cần mọi người đều biết sự thật. Tôi muốn họ phải nhả ra những gì đã nuốt vào, cả gốc lẫn lãi. Tôi còn muốn anh chuẩn bị một thỏa thuận cắt đứt quan hệ giữa tôi và con gái Hứa Vi Vi. Tôi hiểu yêu cầu của bà. Thỏa thuận đã được soạn thảo. Chỉ cần hai bên ký và công chứng. Về mặt pháp lý, bà sẽ không còn người con gái này nữa. Giáo sư Trương, bà thực sự đã suy nghĩ kỹ chưa? Dù sao cũng là tình máu mủ. Mẹ, con đi đây. Đi đi. Mẹ đủ rồi đấy. Mẹ bỏ nhà đi. Mất tích. Không quan tâm con cái. Mẹ xứng đáng là mẹ sao? Mẹ nhìn mẹ chồng con xem. Chúng con vừa gặp khó khăn là bà ấy đã giúp ngay. Còn mang đồ ăn ngon cho chúng con nữa. Con thật xui xẻo. Mới có một người mẹ như mẹ. Ích kỷ, vô trách nhiệm. Mẹ chồng con hơn mẹ cả 100 lần, cả 1000 lần. Đợi sau này mẹ già yếu không đi lại được, đừng hòng con nuôi mẹ. Tôi đã suy nghĩ kỹ rồi. Con gái của tôi đã biến mất sau những lần tính toán và làm tổn thương tôi. Tình thân này, ngoài đau khổ và gánh nặng, cũng chẳng để lại gì cho tôi. Đã đến lúc phải đặt dấu chấm hết rồi. Tôi hiểu rồi. Tôi sẽ liên hệ với cô Hứa để ký tên sớm nhất có thể. Chuyển phát nhanh của mẹ em đã gửi đến công ty rồi. Em biết ngay mà. Mẹ em cuối cùng vẫn không đành lòng. Bên trong là sổ đỏ hay sét vậy? Mẹ em quả nhiên vẫn mềm lòng rồi. Anh sờ thấy kích thước này giống sổ đỏ. Chúng ta có nhà đẹp để ở rồi. Thật sự rất nhớ đồ ăn mẹ em nấu. Lần này về nhất định phải bảo bà ấy nấu một bàn đầy món ăn. Lego mà Huyên Huyên luôn muốn cũng có rồi. Cuối cùng không cần phải sống những ngày tháng bức bối như vậy nữa. Mau mở ra xem đi. Cái gì đây? Thỏa thuận cắt đứt quan hệ. Mẹ em muốn cắt đứt quan hệ với em. Bà ấy muốn em từ bỏ quyền thừa kế. Bà ấy dám sao? Bà ấy dựa vào cái gì? Không được. Cái này không thể ký. Nếu vậy, 100 triệu đó chúng ta không sơ múa gì. Căn nhà cũ cũng không có phần. Cái này không thể ký được. Muốn cắt đứt với con đâu có dễ thế. Con là con gái của mẹ mà. Đây là sự thật không thể chối cãi. Bản thỏa thuận này con không ký đâu. Nó chỉ là một tờ giấy lộn thôi. Đợi đến lúc mẹ già yếu, bệnh tật, lúc đó chẳng phải vẫn phải cầu xin đến lượt con sao? Nhà cửa của mẹ sau này đều là của con hết. Muốn đá con ra rìa à? Mơ đi nhé. Mẹ ơi, mở cửa đi. Mẹ đừng có ở trong đó mà giả chết. Con biết mẹ đang ở nhà mà. Mẹ em rõ ràng là không muốn gặp em. Dù em có gõ hỏng cửa, bà ấy cũng không mở đâu. Lần trước dưới thảm chùi chân chẳng phải có chìa khóa dự phòng sao? Chìa khóa mất rồi. Mẹ em để ở đây hơn 20 năm rồi. Chắc chắn là mẹ em đã lấy đi rồi. Chỉ là cái chìa khóa thôi mà. Biết đâu mẹ em đã âm thầm thay ổ khóa rồi. Em tìm cách khác xem sao. Anh không hiểu đâu. Em hay làm mất chìa khóa. Nên chiếc chìa khóa đó là mẹ cố tình để lại, để em lúc nào cũng có thể về nhà. Bao nhiêu năm qua, dù có chuyện gì xảy ra đi nữa, mẹ em chưa bao giờ động vào chiếc chìa khóa đó. Bây giờ bà ấy lấy nó đi rồi. Bà ấy không cho em về nhà nữa. Bà ấy không cần đứa con gái này nữa rồi. Bà ngoại thật sự không cần chúng ta nữa hả mẹ? Mẹ làm sao mà biết được? Bà ngoại con thật là nhẫn tâm. Nói trở mặt là trở mặt ngay được. Sao lại có thể như vậy chứ?
Mẹ, sao mẹ lại tuyệt tình đến thế? Con là đứa con gái duy nhất của mẹ mà. Sao mẹ có thể nỡ bỏ mặc con thật chứ? Được rồi, chậm thôi, cẩn thận nhé. Thùng này để vào phòng sách. Nhẹ tay một chút, bên trong toàn là sách chuyên ngành và thiết bị đấy. Được rồi, bên này. Này, thấy sao? Em có thích không? Khu này yên tĩnh, an ninh lại tốt, lại gần viện nghiên cứu của chúng ta nữa. Anh ở ngay căn hộ bên cạnh, có chuyện gì hỗ trợ nhau cũng tiện. Em khá thích, chỉ là hơi rộng quá. Em ở một mình thì hơi lãng phí nhỉ? Sao lại lãng phí được? Em nên có không gian riêng cho chính mình. Phòng sách anh đã giúp em bài trí xong rồi. Đó là phòng có ánh sáng tốt nhất. Rất hợp với em đấy, để đọc tài liệu và viết lách. Chính diễn, cảm ơn anh. Thời gian qua thật may có anh giúp tôi quán xuyến mọi việc. Em còn khách sáo với anh làm gì? Thế em có thể bắt đầu lại. Anh vui hơn bất cứ điều gì. Trương Mẫn à, thực ra có câu này anh đã muốn nói từ lâu. Thời gian qua, nhìn em từng bước vượt qua khó khăn, tìm lại chính mình. Anh rất khâm phục em, cũng rất thương em. Những ngày tháng sau này, anh muốn... Hiệu trưởng à, có phải giáo sư Trương không? Xin hỏi cô đang ở đâu vậy? Bây giờ cô có thể đến trường ngay một chuyến được không? Có chuyện rồi. Có chuyện gì thế anh? Con gái cô, Hứa Vi Vi và chồng cô ấy đang mặc đồ tang đứng ở cổng trường, vừa khóc vừa làm loạn lên. Cô ấy nói muốn gặp cô. Nếu không gặp được, cô ấy bảo sẽ chết ngay tại cổng trường này. Cái gì cơ? Mẹ, con biết lỗi rồi. Chúng con sai rồi. Tội lỗi của chúng con nặng nề lắm. Cầu xin mẹ ra đây gặp con một lần thôi. Mẹ ơi, ngàn sai vạn sai đều là lỗi của con. Mẹ có thể đánh con, chửi con, nhưng xin mẹ đừng ngó lơ Vi Vi mà. Cô ấy là con gái ruột của mẹ mà mẹ ơi. Trời đất ơi, đây chẳng phải là con gái của giáo sư Trương sao? Sao lại làm ầm ĩ ra nông nỗi này? Nghe nói giáo sư Trương vừa nhận được tiền thưởng bản quyền lớn lắm. Phen này chắc lại đến để đòi tiền rồi. Giáo sư Trương đến rồi kìa. Mẹ, cuối cùng mẹ cũng chịu ra gặp con rồi. Con gái mẹ bất hiếu, con thật đáng chết. Nhưng con làm vậy đều có nỗi khổ riêng cả. Con cũng là bị dồn vào đường cùng thôi. Cô đang mặc cái thứ gì trên người thế này? Cô đang rủa tôi chết đấy à? Mẹ, con không có rủa mẹ đâu. Con biết tội mình sâu nặng. Con mặc thế này là để chịu tội với mẹ mà. Mẹ nghe con giải thích đã. Việc con mắng mẹ, lừa mẹ, những lời ăn tiếng nói bậy bạ đó đều là vì con không tự chủ được thôi. Các người trước đây vì mấy đồng bạc mà không ngừng làm tổn thương và bôi nhọ tôi, bây giờ lại thành ra là bất đắc dĩ sao? Chúng con thực sự cần số tiền đó. Tất cả là tại mẹ chồng con. Mẹ chồng con bị ung thư dạ dày rồi. Mẹ con bị ung thư dạ dày thật mà mẹ. Mẹ ơi, là thật đó. Mẹ con đã bước sang giai đoạn giữa. Mỗi tháng đều cần một khoản tiền khổng lồ để chữa trị. Chút tiền lương của hai vợ chồng con căn bản không thấm vào đâu. Nếu không phải vì đường cùng, thì chúng con cũng chẳng dám tơ hào đến tiền hưu trí của mẹ đâu. Chúng con thật lòng không có ý lừa mẹ đâu. Chúng con cũng chỉ muốn cứu mạng mẹ con thôi mà. Hóa ra là bà thông gia mắc bệnh nan y. Thế thì cũng có phần đáng cảm thông. Nhưng dù gì cũng không được đối xử với mẹ ruột như thế chứ. Dù sao giáo sư Trương giờ cũng giàu rồi, giúp một tay cũng là lẽ đương nhiên thôi. Trương Mẫn, đừng nghe lời phiến diện của họ. Rất có thể đây lại là khổ nhục kế thôi. Bà quên lúc trước họ đã lừa bà thế nào rồi sao? Mẹ, chúng con biết trước đây đã đối xử tệ với mẹ. Con cũng không cầu xin mẹ tha thứ. Chỉ mong mẹ có thể đến nhìn mẹ chồng con một lần. Bà ấy giờ bệnh nặng đến mức không xuống giường được nữa rồi, nhưng miệng vẫn cứ lẩm bẩm xin lỗi mẹ. Bà ấy nói là đã làm khổ chúng con, làm khổ cả mẹ nữa. Cầu xin mẹ hãy đến thăm bà ấy một lần đi. Sau đó mẹ muốn đánh, muốn chửi hay đoạn tuyệt quan hệ, chúng con đều chấp nhận hết. Mẹ vợ ơi, thời gian của mẹ con không còn nhiều nữa đâu. Bà ấy chỉ muốn trước khi nhắm mắt xuôi tay được tận mắt thấy gia đình mình hòa thuận trở lại. Có như vậy bà ấy mới có thể yên lòng nhắm mắt được. Bà ấy đang nằm ở bệnh viện nào? Khoa ung bướu, bệnh viện số 3 thành phố. Trương Mẫn, phải suy nghĩ cho kỹ đấy. Chính diễn, tôi biết ông đang lo lắng điều gì. Nhưng nếu những gì họ nói là thật, thì dù sao đó cũng là một mạng người. Tôi nên đi xem thử xem sao. Huyên Huyên, mau đi làm bài tập đi cháu. Chị thông gia, chị đến rồi đấy à? Ôi mẹ đừng cử động. Cứ nằm yên đó đã. Mẹ vợ con đến thăm mẹ đây này. Tôi thật có lỗi với bà quá.
Mẹ nhìn xem, con đã mời được mẹ con đến đây rồi. Mẹ có điều gì muốn nói với bà ấy thì mẹ cứ nói đi. Đang yên đang lành sao bỗng nhiên lại thành ra thế này? Chị thông gia à? Tôi đúng là kẻ tội đồ mà. Là tôi đã làm khổ các con, cũng làm khổ cả bà nữa. Chúng nó cũng chỉ vì muốn gom tiền chữa bệnh cho tôi nên mới làm ra những chuyện dại dột đó. Đều là tại tôi không tốt. Tất cả là tại tôi. Mẹ đừng nói như vậy. Chúng con chữa bệnh cho mẹ là lẽ đương nhiên mà. Chỉ trách hai đứa con vô dụng, khiến mẹ vợ phải hiểu lầm. Mẹ thấy rồi đấy. Mẹ chồng con bà ấy thật sự bị bệnh rồi. Bệnh rất nặng. Bác sĩ bảo phải phẫu thuật càng sớm càng tốt. Chi phí lên đến mấy chục vạn lận. Chúng con thật sự đã hết cách rồi. Mẹ, con xin mẹ đấy. Cầu xin mẹ hãy giúp mẹ chồng con với. Tiền này chúng con nhất định sẽ trả lại mẹ. Con sẽ viết giấy nợ cho mẹ. Dù có phải làm trâu làm ngựa con cũng sẽ trả đủ cho mẹ. Mẹ, con xin mẹ hãy rủ lòng thương, cứu lấy mẹ con với. Con có sai nghìn lần vạn lần đi chăng nữa, nhưng mẹ con bà ấy tội không đáng chết mà. Chi phí điều trị ung thư đúng là rất cao. Bệnh án của bà ấy đâu? Đưa đây tôi xem. Mẹ xem đi. Đây là bệnh án chẩn đoán của mẹ chồng con. Còn có cả báo cáo chụp cắt lớp nữa. Bác sĩ điều trị chính của bà ấy đâu? Bây giờ có ở đây không? Tôi muốn gặp trao đổi một chút. À, bác sĩ điều trị chính là chủ nhiệm Lưu. Ông ấy, chiều nay ông ấy có ca phẫu thuật rồi. Không có ở đây đâu mẹ. Nếu mẹ thật sự không tin, mẹ có thể hỏi bất kỳ bác sĩ hay y tá nào ở bệnh viện này. Mẹ chồng con đã nằm viện mấy ngày rồi. Họ đều biết bà ấy cả. Bà thông gia, tôi biết trước đây mình đã làm nhiều việc sai trái. Đến nông nỗi này, tôi lại mắc phải căn bệnh quái ác này. Cũng sắp gần đất xa trời rồi. Trước khi nhắm mắt xuôi tay, tôi chỉ mong được thấy các con chung sống hòa thuận. Tôi cầu xin bà, hãy nể tình tôi là kẻ sắp chết mà tha thứ cho chúng nó đi. Chúng nó cũng là vì bất đắc dĩ thôi. Hiện tại còn thiếu bao nhiêu phí điều trị? Phẫu thuật giai đoạn đầu và viện phí cần khoảng 70 vạn. Giai đoạn sau có lẽ sẽ cần nhiều hơn. Tôi không mang theo nhiều tiền mặt như vậy. Dạ, có thể quẹt thẻ hoặc chuyển khoản cũng được ạ. Mẹ chồng con thật sự không thể chờ thêm được nữa. Tôi đi rút tiền. Các người chăm sóc bà ấy cho tốt. Đợi tôi quay lại. Thế nào? Tôi diễn có giống không? Mọi người thấy tôi diễn đạt không? Giống, quá giống luôn. Con còn suýt nữa tin là mẹ bị bệnh thật đấy. Vẫn là cách của Vivi nhà mình cao tay. Nghĩ ra được cái chiêu giả bệnh này. Nhìn xem, 70 vạn sắp sửa vào túi rồi. Mẹ nhìn bộ dạng mũi lòng của bà ta lúc nãy mà xem. Biết đâu sau này còn có thể đào thêm được nhiều hơn nữa. Anh nhìn cái tiền đồ thấp kém của anh kìa. Bà ta hiện giờ đang nắm trong tay cả 100 triệu đấy. Anh phải đòi 700 vạn thì mới bỏ công chứ. Nếu không thì sao đủ cho tôi dưỡng già? Đủ cho hai đứa trả nợ hả? Ôi mẹ ơi, mẹ đừng vội. Cứ từ từ thôi. Chúng ta cứ lấy trước 70 vạn này đã, để giải quyết cái việc cháy nhà trước mắt này. Đợi khi bà ta mũi lòng hoàn toàn rồi, chúng ta lại dọn về ở chung với nhau. Đến lúc đó, 100 triệu kia chẳng phải sẽ để chúng ta tiêu xài tùy thích sao? Đúng, quá đúng luôn. Vivi nói chí phải. Mẹ nằm xuống đi, bớt cười lại một chút, đợi bà ta quay lại. Cứ yên tâm đi, giả bệnh là nghề của tôi rồi. Lần này tôi nhất định phải bòn rút cho bằng sạch cái 100 triệu đó của bà ta mới thôi. Được. Trương Mẫn, chẳng lẽ bà không nhìn ra sao? Đây rõ ràng lại là một cái bẫy nữa. Tôi thấy hết cả rồi. Dáng vẻ của Đường Nhã Chi đâu có giống bệnh nhân ung thư dạ dày giai đoạn giữa chứ. Cả bình truyền dịch trong phòng bệnh nữa. Rõ ràng là tôi đã nhìn ra rồi. Vậy mà bà vẫn còn muốn đưa tiền cho bọn họ sao? Chính diễn, ông có biết tôi giỏi nhất việc gì khi ở trong phòng thí nghiệm không? À, quan sát, phân tích và kiểm chứng.
Đúng vậy, cái màn kịch này của họ diễn quá dụng về, nhưng tôi cần một bằng chứng xác thực. Hơn nữa, tôi còn cần một cơ hội để khiến bọn họ hoàn toàn từ bỏ ý định, và để tất cả những người chứng kiến đều có thể nhìn rõ chân tướng sự việc. Ý của bà là tôi đã thông báo cho luật sư Dương rồi. Chắc là anh ấy đang trên đường đến đây thôi. Chính diễn, lát nữa có lẽ tôi vẫn cần ông giúp một tay. Cả ngày không được miếng cay nào rồi đấy. Mẹ ơi, ngon quá đi mất. Mẹ, sao mẹ lại về nhanh thế ạ? Mẹ đã rút được tiền chưa? Ở đây có 30 triệu. Ngoài ra, tiền đặt cọc nhập viện mẹ cũng đã nộp rồi. 30 triệu sao mẹ? Thế này thì đâu có đủ. Tiền phẫu thuật tận 700 triệu cơ mà. Mẹ đã hỏi qua bác sĩ điều trị của các con rồi. Với tình trạng như của mẹ con, chi phí kiểm tra giai đoạn đầu 30 triệu là đủ rồi. Vậy còn tiền phẫu thuật thì sao ạ? Còn cả tiền hóa trị nữa. Các khoản chi phí sau đó còn nhiều lắm. Khoản lớn nhất là ở phía sau cơ. Bác sĩ cũng nói rồi, dựa trên kết quả chụp CT ban đầu, vị trí khối u của bà có thể xem xét phẫu thuật cắt bỏ. Sáng mai có thể sắp xếp phẫu thuật cắt bỏ toàn bộ dạ dày luôn. Tôi không cắt bỏ dạ dày đâu. Tôi không làm phẫu thuật đâu. Mẹ đừng kích động thế chứ. Bác sĩ đã nói rồi, phẫu thuật là phương pháp tốt nhất hiện nay mà. Mẹ chồng con chỉ là sợ quá thôi. Bà ấy tuổi cao rồi nên sợ không bước xuống được khỏi bàn mổ. Đúng, tôi chỉ là thấy sợ thôi. Bà xem, tôi đã bằng này tuổi rồi. Chẳng việc gì phải làm phẫu thuật cả, cũng không cần thiết phải tốn kém số tiền đó. Tôi muốn điều trị bảo tồn thôi. Uống ít thuốc rồi sống được ngày nào hay ngày nấy. Nguyện vọng duy nhất của tôi là thấy các con được yên ổn, gia đình đoàn viên sum vầy, sống một cuộc đời hòa thuận. Như vậy là tôi mãn nguyện lắm rồi. Bà thông gia cứ yên tâm đi, các con nhất định sẽ được yên ổn thôi. Bà thông gia cứ yên tâm đi, các con nhất định sẽ được yên ổn thôi. Mẹ, con cảm ơn mẹ. Cảm ơn mẹ vẫn sẵn lòng giúp đỡ chúng con. Đợi khi bệnh tình của mẹ chồng con ổn định, vợ chồng con sẽ dọn về để ở bên cạnh và bù đắp cho mẹ thật tốt. Chu Chính Diễn, mẹ gọi ông ta đến đây làm gì? Còn người này nữa, anh ta lại là ai? Chào cô Hứa Vi Vi, chào anh Bạch Hạo. Tôi là luật sư đại diện của bà Trương Mẫn. Tôi họ Dương, là luật sư. Mẹ, thế này là có ý gì ạ? Bà thông gia, tôi đã bệnh đến mức này rồi. Bọn trẻ cũng biết lỗi rồi. Bà còn gọi luật sư đến làm gì nữa chứ? Bà định dồn tôi vào đường cùng sao? Luật sư Dương, bắt đầu đi. Cô Hứa, nhận ủy thác từ thân chủ của tôi là bà Trương Mẫn. Nay tôi chính thức gửi đến cô bản thỏa thuận đoạn tuyệt quan hệ này. Mời cô xem qua. Mẹ còn muốn đoạn tuyệt quan hệ với con sao? Mẹ, sao mẹ lại tuyệt tình như vậy? Mẹ chồng con vẫn còn đang nằm trên giường bệnh kia kìa. Mẹ còn chút nhân tính nào không vậy? Mẹ quá đáng lắm rồi đó. Mẹ không những không giúp cứu người mà còn thừa nước đục thả câu sao. Mẹ có còn là người nữa không? Thật là tạo nghiệp mà. Tôi đã mắc bệnh nan y rồi, vậy mà bà thông gia còn ức hiếp tôi thế này. Mấy người thật sự muốn dồn gia đình chúng tôi vào đường cùng sao? Diễn đủ chưa? Đường Nhã Chi, bà căn bản không hề bị ung thư dạ dày. Diễn đủ chưa? Đường Nhã Chi, bà căn bản không hề bị ung thư dạ dày. Bà nói bậy. Chẳng phải tôi đã cho bà xem bệnh án rồi sao? Bệnh án của tôi có ghi rõ ung thư dạ dày giai đoạn giữa. Mẹ, báo cáo của bệnh viện giấy trắng mực đen. Lẽ nào lại có thể sai được sao? Mẹ không muốn giúp thì cứ nói thẳng. Việc gì phải đi vu khống một người bệnh chứ? Mẹ vợ, con biết mẹ hận chúng con, nhưng mẹ con vô tội mà. Mẹ không thể vì trước đây bà ấy có lỡ lời vài câu mà mẹ lại thấy chết không cứu rồi vu khống như vậy. Cả nhà các người đúng là đồng lòng hiệp lực thật đấy. Tiếc là các người đã lừa nhầm người rồi.
Lát nữa luật sư Dương sẽ mang tất cả bằng chứng chúng tôi đã thu thập được đến đây. Ông giúp tôi nghĩ cách tra rõ hồ sơ nhập viện của tất cả bệnh nhân ung thư dạ dày tại khoa ung bướu bệnh viện số 3 thành phố trong tuần qua. Bà cũng nghi ngờ người bệnh là giả sao? Không chỉ là nghi ngờ đâu. Tôi là Trương Mẫn, thành viên cốt cán nghiên cứu thuốc nhắm trúng đích Hoa Mẫn số 1. Dự án này có sự hợp tác chuyên sâu với khoa ung bướu của bệnh viện số 3 thành phố. Tất cả bệnh nhân dùng thử thuốc đều có hồ sơ lưu trữ chỗ tôi, bao gồm cả tình trạng khái quát của họ. Tôi chưa bao giờ nghe nói đến có bệnh nhân nào tên là Đường Nhã Chi cả. Hứa Vi Vi, Bạch Hạo, các người dù có muốn lừa tôi thì cũng nên tìm lĩnh vực nào mà tôi không rành chứ. Thứ nhất, căn phòng bệnh này chẳng có lấy một chút mùi đặc trưng nào của thuốc kháng ung thư cả. Thứ hai, chai dịch truyền của Đường Nhã Chi tôi đã xem nhãn rồi, chỉ là nước muối và đường glucose thông thường thôi. Thứ ba, một người tự xưng là bị ung thư dạ dày giai đoạn giữa, cơ thể yếu ớt không chịu nổi, mà vẫn còn sức để cắn hạt dưa với ăn que cây sao. Quan trọng nhất là bệnh viện này chính là đơn vị hợp tác trọng điểm cho loại thuốc nhắm trúng đích Hoa Mẫn số 1 của chúng tôi. Tôi có quyền kiểm tra tình trạng cơ bản của tất cả bệnh nhân ung thư dạ dày giai đoạn giữa và cuối. Trong hệ thống căn bản không hề có hồ sơ nhập viện của bà. Mẹ, con là con gái của mẹ mà. Con là đứa con duy nhất của mẹ. Sao mẹ có thể đối xử với con như vậy chứ? Coi như nể tình con đã gọi mẹ suốt hơn 30 năm qua để tình bố con mất sớm. Mẹ hãy cho con thêm một cơ hội nữa đi. Lần cuối cùng thôi. Con thề là con sẽ sửa đổi. Con sẽ hiếu thảo với mẹ thật tốt. Con sẽ trả lại hết số tiền đã tiêu của mẹ từ trước đến nay. Mẹ, con xin mẹ đấy. Đừng bỏ rơi con. Con là khúc ruột của mẹ mà. Hứa Vi Vi, con gái của ta. Kể từ lúc con tráo phiếu thăm để lừa ta, kể từ lúc con dung túng cho Huyên Huyên mắng ta, kể từ lúc con dùng tiền của ta để nịnh bợ mẹ chồng con, bắt đầu từ lúc con dùng chiếc áo len cũ để đối phó với mẹ, từ lúc con thêu dệt những lời dối trá trên mạng, từ lúc con dẫn dắt bạo lực mạng, công khai số điện thoại của mẹ, từ lúc con vừa mới dùng bệnh nan y của mẹ chồng làm quân bài thương lượng, từ lúc con lại định lừa tiền của mẹ. Đứa con gái Hứa Vi Vi của mẹ đã chết trong lòng mẹ rồi. Hiện giờ, đứng trước mặt mẹ chỉ là một kẻ ích kỷ, tham lam, một kẻ ăn cháo đá bát, bất chấp thủ đoạn để đạt được mục đích. Giữa chúng ta sớm đã chẳng còn tình nghĩa mẹ con gì nữa. Mẹ cũng nhẫn tâm quá rồi đó. Nhẫn tâm. Hãy nghĩ xem những chuyện mà các người đã làm với tôi. Thế này mà cũng gọi là nhẫn tâm sao? Luật sư Dương, đây là bản kê khai giao dịch ngân hàng dựa trên những gì bà Trương cung cấp, cùng các bằng chứng như lịch sử chuyển khoản. Thống kê cho thấy trong suốt 10 năm qua, vợ chồng Hứa Vi Vi và Bạch Hạo đã nhận từ bà Trương các khoản tài chính chi tiết như sau. Tổng cộng là 2.876.400 tệ. Con số chính xác đến từng đồng. Chuỗi bằng chứng hoàn toàn đầy đủ. Lễ tình nghĩa xưa tôi sẽ không tính lại các người. Trả gấp dần trong vòng 10 năm. Mỗi năm phải trả ít nhất 287.000 tệ. Nếu các người quá hạn hoặc có ý định quấy rối tôi, chúng ta sẽ gặp nhau tại tòa. Mẹ định dồn bọn con vào đường cùng sao? Mẹ, sao mẹ lại tuyệt tình như thế? Con là đứa con gái mẹ đã nuôi nấng suốt 30 năm qua mà. Đúng, chính vì sự hy sinh không chút giữ lại của mẹ suốt 30 năm qua mới khiến con cảm thấy dựa dẫm vào cha mẹ là điều hiển nhiên, mới khiến con trở nên đáng ghê tởm như bây giờ. Luật sư Dương, những việc còn lại trông cậy cả vào anh. Được rồi, chính diễn, chúng ta đi thôi. Tất cả là tại cô đó, Hứa Vi Vi. Tại cái đồ khờ như cô mới nghĩ ra cái tối kiến này. Giả bệnh để lừa tiền. Giờ thì hay rồi, tiền thì không lừa được, lại còn gánh thêm khoản nợ hơn 2 triệu tệ. Trả trong 10 năm. Cô bảo tôi phải trả thế nào đây hả? Anh bớt giả bộ làm người tốt đi. Tôi với mẹ tôi ra nông nỗi này đều là do nhà các người hại cả. Hứa Vi Vi,
Cô bị mất trí à? Giờ cô lại quay sang đổ lỗi cho nhà tôi sao? Chẳng phải tại cô không biết cách lấy lòng mẹ mình hay sao? Nếu cô biết hiếu thảo một chút, biết điều một chút thì cả 100 triệu của mẹ cô đã sớm thuộc về cô rồi. Đâu đến mức khiến tôi phải ở đây giả bệnh để lừa lọc chứ. Cô còn giáp mặt ra mà nói được à? Nếu không phải tại cô cứ thích làm màu thì chúng ta có tiêu tốn nhiều tiền đến thế không? Nếu không phải ngày nào bà cũng xúi giục bên tai tôi thì mẹ con tôi có đến mức ly tán thế này không? Bà đúng là cái đồ gậy chọc bánh xe, mù và tham lam vô độ. Cô dám nói lại lần nữa không hả? Cô chửi ai đó? Đó là mẹ tôi. Mẹ anh thì sao chứ? Trong mắt bà ta chỉ có tiền thôi. Thấy chúng ta hết tiền một cái là bà ta vắt chân lên cổ và chạy nhanh hơn bất cứ ai. Lúc giả bệnh lừa tiền thì bà ta diễn sung nhất đấy thôi. Trong lòng bà ta có đứa con trai này không? Bà ta chỉ biết có bản thân mình thôi. Thật không thể lý giải nổi. Ly hôn đi. Ly thì ly. Con trai là tôi sinh ra. Nó phải đi theo tôi. Huyên Huyên, đi thôi. Đi với mẹ. Con không đi đâu. Con muốn ở với ba. Huyên Huyên, con nói cái gì vậy? Con cần ba chứ không cần mẹ nữa sao? Mẹ dữ quá. Mẹ chẳng tốt bằng ba đâu. Tôi vì cái nhà này, vì con cái mà tính kế cả mẹ ruột, bất chấp cả liêm sĩ, cuối cùng lại rơi vào cảnh người thân quay lưng. Đến cả con cái cũng coi thường tôi là kẻ vô dụng, không tiền bạc. Người nhà bệnh nhân Đường Nhã Chi giường số 3 có ở đây không? Dạ, tôi là con trai bà ấy. Bác sĩ ơi, có chuyện gì vậy ạ? Kết quả sinh thiết nội soi dạ dày của bà Đường Nhã Chi đã có rồi. Đây là ung thư biểu mô tuyến dạ dày giai đoạn đầu, nhưng ổ bệnh vẫn còn rất nhỏ. Mau làm các kiểm tra tiếp theo. Nếu may mắn, có thể đăng ký được suất sử dụng thuốc điều trị đích hoa mẫn số 1. Sau khi dùng thuốc, tỷ lệ không bị di căn hay lan rộng lên đến hơn 90%. Tôi bị bệnh thật rồi sao? Tất nhiên là thật rồi. Chuyện này sao có thể đem ra đùa được chứ? Mau lên, đừng để lỡ mất thời gian dài để điều trị dứt điểm. Cơ hội chữa khỏi là rất lớn. Con trai ơi, mẹ bị ung thư thật rồi. Mẹ bị bệnh thật rồi con ơi. Phải làm sao đây? Giờ mẹ phải làm sao đây? Con mau đi tìm Trương Mẫn cầu xin bà ấy đi. Xin bà ấy cứu lấy mẹ. Bà ấy, dù sao chúng ta cũng là người một nhà mà. Không phải bà ấy đang nghiên cứu thuốc gì đó sao? Chắc chắn bà ấy sẽ có cách. Con đi cầu xin bà ấy đi. Mau đi đi con. Báo ứng rồi. Tất cả đều là quả báo của tôi. Tình hình không được khả quan cho lắm. Vị trí khối u rất phức tạp, với lại nó đã bắt đầu di căn rồi. Việc phẫu thuật lúc này không còn nhiều ý nghĩa nữa. Hiện tại, cách duy nhất để kéo dài sự sống và cải thiện chất lượng sống chính là điều trị bằng thuốc đích. Có phải là thuốc hoa mẫn số 1 không ạ? Cái loại mà giáo sư Trương Mẫn nghiên cứu ấy. Đúng vậy, hoa mẫn số 1 có hiệu quả điều trị đích rất rõ rệt với loại ung thư dạ dày này. Nhưng hiện tại loại thuốc này vẫn chưa được lưu hành rộng rãi trên thị trường. Nó chỉ được cung cấp cho một số bệnh nhân đủ điều kiện tham gia vào quá trình thử nghiệm lâm sàng. Vậy chúng tôi xin đăng ký tham gia thử nghiệm lâm sàng. Số lượng suất thử nghiệm lâm sàng có hạn, tiêu chuẩn sàng lọc lại cực kỳ khắt khe. Hơn nữa, dù có được chọn thì thuốc cũng không phải được cấp miễn phí hoàn toàn. Gia đình vẫn phải chi trả một phần kinh phí. Điều quan trọng hơn là người tham gia thử nghiệm phải do đích thân giáo sư Trương Mẫn xét duyệt. Các người có thể thử liên hệ trực tiếp với giáo sư Trương Mẫn xem sao. Con à, mẹ vẫn chưa muốn chết đâu. Mẹ còn chưa được hưởng phúc mà. Con đi cầu xin mẹ con đi. Bảo bà ấy cứu mẹ với, được không? Thuê bao quý khách vừa gọi hiện không bắt máy. Con quên mất là mẹ đã chặn số con từ lâu rồi. Lúc trước chúng ta đối xử với bà ấy tệ bạc, giờ thì quả báo nhãn tiền rơi đúng xuống đầu mình rồi. Bên quản lý tòa nhà nói họ đến tìm bà để xin thuốc, đã quỳ dưới lầu suốt mấy tiếng đồng hồ rồi. Chủ nhiệm Lý ở bệnh viện nói kết quả sinh thiết trước đó của Đường Nhã Chi là ung thư giai đoạn cuối. Khối u đã di căn rồi. Ba người nhà hứa Vi đúng là cầu được ước thấy. Lời nói dối giận vào người rồi. Vi, có ai không?
Tôi đã đưa bệnh viện thành phố vào danh sách hợp tác lâm sàng rồi. Họ có thể cứ theo quy trình bình thường mà nộp đơn ứng tuyển. Phía bệnh viện sẽ tự đánh giá xem họ có đủ điều kiện tham gia hay không. Bà không định đi gặp họ sao? Không gặp. Tôi đã cho họ quá nhiều cơ hội rồi. Nhưng mà đổi lại lần nào cũng chỉ là những tổn thương và sự tính toán sâu cay hơn thôi. Chính chuyện này, ông nói xem, có phải tôi quá nhẫn tâm rồi không? Bà đã cho họ vô số cơ hội để quay đầu. Là do họ tự mình chọn sai đường. Để dẫn đến nông nỗi ngày hôm nay là do họ tự làm tự chịu mà thôi. Bà không phải là đấng cứu thế. Không có nghĩa vụ phải mãi trả giá cho những sai lầm của họ. Con gái tôi vốn được nâng niu, chăm bẵm từ nhỏ. Sao lại có thể trở nên như thế này chứ? Chẳng lẽ chính tôi đã biến nó thành một con quái vật chỉ biết đến tiền? Bà chưa bao giờ sai cả. Bà rõ ràng đã dâng hiến tất cả cho gia đình này, nhưng chưa bao giờ sống cho bản thân mình. Trương Mẫn, có câu nói này tôi đã giấu trong lòng từ rất lâu rồi. Trương Mẫn, đoạn đường sau này, hãy để tôi cùng đi với bà. Hãy cho tôi một cơ hội để cùng bà đối mặt với tương lai. Được không? Đúng vậy, bất kể là vì lý do gì. Đường là do nó tự chọn. Còn tôi cũng đến lúc phải đi con đường của riêng mình rồi. Chính diễn, ông là một người rất tốt. Tôi đồng ý. Xem cái này này. Chào giáo sư Trương, chúc mừng năm mới nhé. Chào cậu. Năm nay cuối cùng bà cũng không phải sắm Tết một mình nữa rồi. Chúc mừng năm mới nhé. Đây là ông nhà tôi, ông Chu. Chào cậu. Hôm nay thịt ba chỉ và sườn đều rất ngon. Lấy một ít về hầm cho con gái và con rể ăn đi. À thôi, không cần đâu. Lấy cho tôi ít thịt thăn đi. Tôi và ông nhà tôi đều thích ăn thịt nạc. Được. Được rồi, đây ạ. Cảm ơn nhé. Xong rồi, đi thôi, đi thôi, đi thong thả nhé. Có muốn qua đó xem thử không? Mẹ, rau này bán thế nào? 3 đồng một bó. Mẹ, con cảm ơn mẹ. Mẹ chồng con đã được điều trị bằng thuốc cao của mẹ rồi. Bà ấy không bị liệt đâu. Đây là 2 vạn tệ, là số tiền vợ chồng con tích góp cả năm nay. Số còn lại chúng con sẽ trả dần ạ. Mẹ có thể gỡ con ra khỏi danh sách chặn được không? Con không cầu xin mẹ tha thứ cho con ngay lúc này. Chỉ mong mẹ cho con một cơ hội được đến chúc Tết mẹ thôi. Hãy sống tốt cuộc đời của mình đi. Còn chuyện chúc Tết thì không cần thiết đâu. Ôi, món ăn lên đủ rồi này. Tiểu Mẫn, năm mới vui vẻ. Chúc cho cuộc sống mới của chúng ta luôn bình an, hỷ lạc, vạn sự hanh thông. Năm mới vui vẻ. Chính diễn, cảm ơn ông đã xuất hiện trong cuộc đời tôi. Tôi từng nghĩ rằng toàn bộ ý nghĩa của người mẹ là sự hy sinh vô điều kiện. Cho đến khi sức cùng lực kiệt, cho đến khi mất đi tất cả rơi xuống vực thẳm của cuộc đời, tôi mới cuối cùng hiểu ra. Chỉ khi tìm lại được cái tôi đã bị lãng quên và bị xiềng xích bấy lâu,
Ta mới nhìn thấu được đâu mới là tình yêu thực sự. Con cái và cha mẹ là món quà trời ban chứ không phải là một kiếp nạn. Dù ở bất cứ thời điểm nào cũng phải học cách yêu thương chính mình và không ngừng tìm kiếm ý nghĩa của cuộc sống. Năm mới vui vẻ.